You hear the music, right? Yes. Yes, Okay. Ken. All right. I'm gonna start the webinar.
sẵn sàng để dịch chuyển hệ hóa sinh trong cơ thể của chúng ta đến một trạng thái khỏe mạnh hơn, một phương thức đột phá độc đáo sẽ bùng cháy trong tâm trí của chúng ta. Hi, good morning, Southeast Asia leaders. Chào buổi sáng tất cả các bạn. We hope you are doing well and chúng ta staying safe wherever you are. Tôi mong các Although bạn we are được staying an toàn khỏe mạnh trong physically thời gian vừa apart qua. during this time, I'm sure Và all of us are still trong thời doing gian này, our tôi tin rằng tất meetings cả chúng ta digitally. đều Nothing đang can họp stop us trực from tuyến. sharing about New Skin. Và My chúng ta name is cùng, Vivi and I'm tìm your hiểu về host for sản phẩm today. độc đáo. Tối In hôm nay today's tôi tên là session, Harry we trong buổi have sáng ngày hôm nay. invited two Và chúng tôi experts đã from mời our research and development khách mời đặc team biệt của chúng to ta talk về to phó us chủ tịch about how we nghiên can cứu lead và a công ty better and healthier Commvac lifestyle. để giúp chúng ta có được And phong we're cách sống going to trẻ talk to trung hơn, you khỏe mạnh about hơn. a new Và ông age sẽ lock tất cả chúng ta supplement về for những the công nghệ age mới, lock một cái reset. thực phẩm bổ sung mới. We will Tên allocate Age some Lock time Reset. at the end of Và the chúng two ta sẽ dành một thời presentation gian by our two speakers bởi to hai answer khách some mời of đặc the biệt trong buổi sáng questions ngày hôm that you nay. may have. Và So các bạn, if you have any và nếu questions, bạn có please bất cứ câu hỏi type gì into the thì hãy Q&A đánh vào trong function cái of phần this Zoom câu webinar. hỏi và phần Please trả lời. include your name, your Hãy cho chúng tôi biết country, tên, your email quốc gia, address so that we địa know chỉ how email to của các bạn contact để you chúng tôi if có we thể do liên not lạc have với lại tất cả enough các bạn time to address all your questions để in trả lời this tất cả những session. câu hỏi của tất cả các Okay? bạn. Được không ạ? So let me begin. In the Và tôi bắt recent đầu years, a lot trong of những năm us gần have đây các been bạn, going, rất nhiều người trong chúng ta have not been going outdoors, I should say. Our chúng ta không ra lifestyle ngoài have rất been lâu. quite sedentary, Chúng ta đã thay đổi về cái especially phong when cách we are sống, working trở from nên home lười most vận of động the hơn. time. Chúng The ta phải ở working nhà nhiều hơn hours have become và cái thời longer. gian làm việc của chúng The ta trở nên children dài are doing hơn. home-based learning. Con The cái của chúng ta spouse thì are đang with học you tại 24 nhà. hours Phong a cách sống chúng ta day. thay đổi hoàn And toàn. some of us Chúng have ta been phải eating a vận động lot rất nhiều giờ more, trong một ngày. but we are Và not với cái việc exactly áp lực như thế, sure if nhưng mà we chúng ta are cũng không eating chắc the rằng right food, chúng ta the đang right ăn type of đúng thực food. phẩm hay không, So I guess lành this mạnh hay is the không. modern Và tôi tin rằng lifestyle đây chỉ là that phong cách sống hiện everyone is đại leading mà right tất cả now. chúng ta đang But sống I trong thời gian am vừa qua. sure there are Và things we tôi can do tin to rằng make us với cái khả năng thích healthier, nghi cao or của chúng at ta least thì chúng ta có we thể can thích nghi rất tốt. something that we Hoặc can là ít add nhất to our chúng diet ta có thể or supplements with mang our thêm những cái diet giải that pháp can mới help cho us cái to chế độ counter ăn some khoa học lành negative mạnh của chúng effect ta of this để modern loại bỏ những lifestyle. cái tác động tiêu cực So trong cuộc today, sống của chúng ta. let's Buổi sáng learn ngày hôm from nay, two invited hãy cùng học guests. hỏi The từ first hai speaker khách mời that đặc I'm biệt. going to invite Diễn giả đầu tiên today trong buổi sáng ngày hôm nay mà tôi doesn't muốn need mời. any introduction. We all know Chúng ta him không cần phải giới very thiệu gì well. cho các bạn ạ. He's Chúng ta biết Dr. ông ấy Mark rất Bartlett, rõ. Đó là our tiến sĩ Mark Vice Bartlett, President for chính Pharmanex là phó chủ tịch Global Research nghiên and cứu và phát Development. triển Let me của give Pharmanex toàn a cầu. quick introduction of Để tôi Mark. giới thiệu Okay? rất nhanh Mark's về ông. degree is in organic chemistry and Mark thì rất nổi biochemistry. tiếng về After working lĩnh vực for a công few nghệ hóa years sinh. as a research assistant in a Trong hospital quá trình nghiên cancer cứu research trong những laboratory, cái trung tâm he nghiên cứu pursued tại a Hoa Kỳ, PhD in immunology ông trở thành and cell tiến biology sĩ at the John trong Curtin School nghiên of cứu về khoa Medical học tế bào Research. và trong And lĩnh vực before chuyên khoa joining New về bệnh lý. Skin, Mark Trước khi was a tham dự New Skin, visiting scientist thì at the National Institute of Health, Mark chính National là Cancer vị Institute in nghiên Bethesda, cứu Maryland, where he danh dự tại trung tâm investigated the Maryland interaction of T cells with để the nghiên cứu blood về tế vessel bào T, wall and the về role thành of mạch máu various adhesion và molecules that are những used by cái the cells phân to tử communicate with và sự one tương tác another. với các phân tử trong So việc with thành this bệnh lý ở vast con người. knowledge and Và với experience những in cái nền human tảng liên immunology quan and cell biology, và sự he hiểu biết is về the khoa học best tế bào person và khoa whom học we hóa have sinh here today thì to chúng ta tell có us khách mời more rất đặc biệt này about trong buổi sáng our ngày hôm nay, và ông bodies, sẽ nói với tất cả chúng ta biochemistry, về and cơ how thể these của chúng ta, biochemical processes về interact cơ chế with hóa our sinh, về lifestyle sự and tương how tác it giữa các affects cái phân every tử part of our body. trong cơ thể của chúng ta như thế nào. So, without Và further vì vậy thì không ado, cần phải đợi gì nữa các please bạn ạ. help me Chúng ta welcome hãy cùng nhau Dr. chào Mark đón Bartlett. tiến sĩ Mark Mark, Bartlett. hi. Xin chào Mark. Hello, thanks. It's great to be with you. Rất tuyệt vời để có mặt cùng các bạn trong buổi sáng ngày hôm Hi. nay. Xin chào. I'm out of focus. Hang on a sec. There we go. Cho tôi điều chỉnh cái camera của tôi một chút. Yep, wish I could join you in person, but it's great Chúng ta at least to không be thể gặp with gỡ nhau you trực tiếp, nhưng mà rất tuyệt vời chúng ta virtually. được gặp gỡ nhau trên nền tảng trực tuyến, đúng không nào? Would you like me to begin? Và tôi bắt đầu Yes, được Mark, chưa? please. All right, let me share my Xin mời, screen xin with mời you. Mark. Để tôi chia You sẻ have màn hình của some tôi với tất cả các bạn nhé. pretty cool things to share, so I want to get Có những cái started thông điệp right rất là thú away. vị trong buổi sáng ngày hôm nay mà tôi muốn truyền đến All tất cả right, các bạn. hope you can see the screen okay. Các bạn thấy được màn So, hình của tôi today đúng we're không going nào? to talk about the science Chúng ta of sẽ nói về cái khoa học anthocyanins and của metabolic health. anthocyanin Now, và khoa I'm học chuyển guessing hóa, sức khỏe chuyển that hóa. a lot of you Và tôi nghĩ rằng tất cả các bạn really thật sự for some reason I'm rất not là hứng advancing khởi here, so để let mà me chờ figure đợi this out. các thông tin buổi sáng All ngày hôm nay, right, đúng there không we nào? go. Okay. Rồi, chúng ta I'm sẽ guessing xem that a nào lot các of bạn. you Tôi tin rằng tất cả các have bạn never trong buổi heard sáng of ngày hôm that nay word chưa bao giờ nghe anthocyanins, về cái chữ so I'll define anthocyanin. that a little bit later. Và tôi sẽ nói But về nó một first, lát let's nữa. talk about what Nhưng is mà đầu
tiên thì hãy nói metabolic health về because thế nào that's là sức khỏe cơ địa also chất. Bởi vì perhaps an area that you're đây chính là not cái lĩnh familiar vực with. mà các bạn sẽ Now, không có quen thuộc cho lắm. You heard from Hui's Bạn có introduction nghe từ that chia I sẻ của actually Huey began tôi my bắt đầu sự nghiệp của tôi career really trong studying cái lĩnh vực nghiên cứu biochemistry về hóa and sinh organic chemistry. và And những cái my first hóa chất master's trong những cái project thành was a phần thiên really nhiên. fun one.
In bắt đầu that, rất là I thú vị was các bạn looking ạ. at Thật ra thì plant tôi carbohydrate hiểu chemistry, về the hơn về path of các cái carbon. thành phần thiên nhiên, So các even cái though chất that về sounds carbon. kind of weird, what I was looking at was Và điều mà all tôi of the nhận ra rằng chemical là reactions tất that cả go những cái on phản ứng inside the hóa plant, sinh trong cơ thể, especially chúng because ta the cũng như là plant trong is able to các grab thành carbon phần thực vật. dioxide from the air and use Cách light mà chúng to ta, split cách mà các thành water phần thiên nhiên and hấp thụ do these dinh dưỡng, amazing reactions that CO2 basically và create nước sugar và in the tạo plant. ra những cái And hợp chất trong you would not thực vật. believe Giống how như cơ thể many của chúng ta different cũng vậy, sẽ tạo ra biochemical đường. reactions are going on Và in chúng the ta không hiểu được plant cái quá while trình chuyển they're hóa doing sinh that. hóa bên trong như thế nào. It's so complicated Cho nên nó rất actually là that phức tạp. I even Khi mà nói về discovered khoa học some trao đổi chất, new parts of the pathway. cho nên So tôi you can imagine that muốn the các bạn plant cell is kind of like hiểu rằng this, cái like this tế bào bag trong thực vật, of chemistry that's going on. những cái hóa chất bên trong Later như on, thế then I nào. was Và excited sau to đó apply thì some of tôi this bắt to đầu the áp human dụng những body, cái khoa học nghiên because cứu the trong human thực vật body và also chuyển has sang a cơ thể whole người. bunch of Bởi vì cũng sẽ có biochemical rất nhiều reactions những that are happening. cái cơ chế This phản is ứng bên the trong cơ thể con người biochemistry nó of phức tạp hơn cả life. thực vật. And Và đó that's chính basically là what cái khoa học metabolism về is. hóa We chất cơ thể. can take the Khi mà food that chúng we ta eat and we có thể can hấp thụ convert thực it phẩm to chúng ta ăn energy. vào mỗi ngày. But it's so much Và more than that. có There rất are all these nhiều chemical hơn như reactions thế. that are Khi mà going nói về on những cái cơ chế hóa học that diễn ra bên enable trong our bodies cơ thể to của chúng ta. react to our Tức là environment, chúng ta phản to ứng với lại môi control the trường levels về of kiểm salt soát and cái sugar lượng đường, and lượng building protein, muối, building về tissue, xây dựng những cái all sorts of protein, xây things dựng going những on. cái mô trong So cơ thể when của we chúng ta. talk about Thế thì khi nói metabolic về health or khoa metabolism, học that's về what we're chuyển talking hóa, about, the đó là cái mà biochemistry chúng ta hiểu. of Đó chính là cái cơ life. chế hóa sinh Now, phức tạp diễn ra trong there's a cơ thể whole của chúng ta. range of things that are going Và có rất on, nhiều thứ mà chúng ta cần phải nói but về how nó. do we know Nhưng mà làm sao mà chúng ta if biết the rằng biochemical reactions that are going là on in những our cái phản body ứng are hóa sinh này good, đang if diễn ra they're trong cơ thể của working chúng ta như thế properly? nào? Well, Liệu some là of you chúng ta are có một cái cơ probably chế quite familiar with chuyển some of hóa these hiệu quả trong cơ measurements thể that mình hay we không? use that you Thì see chúng here tôi on the dựa vào screen. một số những So cái this morning chỉ I số went to my New Skin mà chúng ta theo dõi. Health Thì buổi sáng ngày hôm nay clinic, chúng tôi and you sẽ see đến I got cái a văn little phòng owie sức on my khỏe của finger New Skin because they và tôi phải pricked đưa my cái dấu vân finger tay and của they mình got some vào. blood out. Bởi vì And nó then sẽ có một after số các 15 hình or ảnh 20 biểu hiện. minutes, they said, oh, well, here are your Và cái lipid máy đó, levels, and here cái is máy your đó nó sẽ blood đo cho tôi glucose levels, về your cái lượng máu, cái lượng triglycerides. đường huyết, Now, I'm cũng sure như cái that lượng oxy most trong of máu you của have done tôi. those kinds Có nghĩa là of tất cả chúng tests. ta đã từng làm Those are những cái just xét nghiệm như some thế. of the indicators Và of cho nên how những well cái your chỉ số metabolic đánh health dấu is. These về are cái mức độ measuring hiệu quả trong parts chuyển of hóa của your chúng ta. metabolic pathway. But as you can Và imagine, khi mà chúng ta có thể tưởng tượng được như scientists thế can này, dig a lot deeper khi mà khoa than học có thể đi just sâu hơn nữa, a finger prick and a bên few of cạnh cái việc those là phân things. tích There cái are kết lots quả and trên cái lots dấu vân tay của chúng ta, of biomarkers nó of còn rất your nhiều những cái chỉ metabolic số health. sinh học khác đánh giá về But tình trạng suffice to trao đổi say chất khỏe for mạnh của chúng ta. now that these metabolic Khi mà nói pathways, về cái here are sự some biểu hiện terms that của sort of are chuyển hóa trong cơ thể của chúng synonymous or ta the same as metabolism, thì right? So we're going to talk about chúng ta nói metabolic về health. sức We're khỏe going to chuyển talk hóa, about body chúng ta nói chemistry or body về những cái hóa chất biochemistry. bên trong cơ thể của chúng ta So và quy these trình are hóa sinh all bên trong cơ thể. synonymous terms, Và đây means tất they're cả là basically những the cái same and thuật ngữ interchangeable. tương đồng, And we will nhưng learn mà nó today đều thể how hiện một these cái cơ chế influence quan our trọng trong cơ thể của overall chúng ta health and how our bodies function. và cách mà chúng ta So cần chúng ta that's hoạt động như thế nào. metabolism. Vậy thì thế So the nào là next khoa question học chuyển might hóa be, đây các bạn? well, Các bạn có thể tự how hỏi many rằng of us are metabolically healthy? làm sao tôi Like, biết you rằng know, tôi when có we một do these trao đổi chất tests, khỏe mạnh trong cơ thể của tôi. you know, maybe on the surface we're okay. Có I thể thì think nhìn bề ngoài của chúng ta rất là ổn, rất maybe là khỏe we're a little mạnh, bit rất above là trẻ trung. normal or in the Nhưng mà bên normal trong range. That's what we want to hear. chúng ta muốn But there are nhìn thấy lots đó of là other những tests. cái biểu hiện And bên trong có actually, những cái chỉ when you số dig giúp chúng ta deeper đánh into giá. this, Khi here's mà tôi kind đi of the sâu shocking hơn result that nói về only a kết quả small chuyển hóa bên trong, percentage of the human population are metabolically healthy. thì phần And that lớn trong dân số results của chúng in ta không eventually có a một wide cái range of and variety of health conditions for the rest. các bạn ạ. So only 1 in 8. Chỉ có một I người, don't know about you, but chúng ta có thể that nhớ là cứ 8 người seems thì chỉ kind có of một người có shocking. sức khỏe trao đổi chất But actually, it's tối ưu mà something thôi. that the New Skin Và điều đó có scientists nghĩa have rằng known là for trong quite cái some nghiên cứu của time, New not just Skin, us, but chúng ta nhận ra others. rằng I remember 20 years ago, trong 20 sitting năm in trước, a room at khi mà the chúng ta so với ngày at hôm the nay, Innovation chúng ta bắt đầu ngồi Center ở at nhà nhiều Pharmanex hơn. with Chúng tôi our ở trong scientific trung tâm nghiên cứu advisory ở Tân Mỹ, board, chúng tôi ngồi trong and we were văn phòng nghiên discussing cứu, this trung tâm very nghiên cứu. issue of Tôi metabolic thấy rằng health chúng tôi sẽ and ít vận how động we hơn, might sẽ có những vấn đề contribute to về that chuyển hóa. with our science. Và It's actually trong taken quá trình 20 nghiên cứu đó, years chúng tôi with nhận ra that rằng frame of nó sẽ reference giúp ích rất nhiều before trong việc hiểu hơn về I'm chuyển hóa able của cơ to thể chúng share ta. this with you today. Và tôi muốn nói với tất cả các bạn, So cụ thể trong buổi sáng let's ngày look hôm at metabolic health hãy nhìn also về not cái just sức as khỏe black and white, trao đổi chất right? như thế nào. There's a Nó là một spectrum
cái there. lượng Whether thông we're tin, talking một blood cái pressure, dải blood kiến thức rất sugar, là rộng các bạn. insulin Chúng ta có những sensitivity, chỉ or số some như of these là blood về cái lượng lipids that huyết we áp, talked về about, lượng like mỡ máu cholesterol, trong cơ thể của chúng ta, it's not always just về good độ or nhạy bad, insulin, but it is a về lượng dầu continuum. triglycerid trong cơ thể của So chúng ta. in general, Nên
what chung, leads to poor metabolic health? điều gì khiến It's mà chúng actually ta có going to một be cái poor cơ chế chuyển lifestyle hóa choices, yếu as kém. you can imagine. Đó là thông qua những phong You're cách sống sitting và lười around vận too động. much, like Huipui Chúng ta ngồi said, quá like nhiều. during COVID, you're just Giống sitting như là giai in đoạn your Covid house chúng a ta ở lot more nhà, than chỉ ngồi ở usual. nhà, Hopefully chúng ta you're chỉ getting nằm ở out and nhà. riding a bike or Và chúng something, ta but many hy of us vọng là ai are đó sẽ just đạp xe not đạp tại active chỗ enough. hoặc là họ hoạt động ở nhà, nhưng mà High nó vẫn chưa đủ fat, tích poor cực diet, làm. kind of take out Bên cạnh foods những all cái the chế độ time. ăn mà là If we've kém allowed dinh dưỡng, ourselves thiếu to dinh become a dưỡng, little bit thì overweight, chúng ta that cũng does sẽ bắt đầu tăng affect cân our dần body lên. Chúng ta ăn nhiều biochemistry. mỡ It's really hơn, interesting how that nhiều đồ happens, chiên but xào, you chiên xào hơn. know, it does. Và chúng ta ngủ ít Sleep hơn các bạn. deprivation, that's Chúng ta bắt kind of a đầu form of có chất lượng giấc stress. ngủ kém And hơn we bởi actually vì know stress, that áp lực lên cơ not thể của chúng getting ta. enough sleep Cho chúng ta for không thể ngủ more than a ngon, couple of days cũng in a không thể ngủ row sâu được. even impacts our Và thậm blood chí nó có sugar thể levels and tác the động way that cả our body cái hàm lượng đường handles trong cơ thể của chúng ta other luôn đó các bạn. metabolic stress. Đó là Low cái intake áp of lực fruits and vegetables, gây nên high bởi stress, chuyển hóa. smoking, of course. Bên cạnh đó là những So cái áp now lực khác think của of cuộc the sống như là việc chúng ta continuum. hút We're not thuốc. all perfect, but some of us are Bạn biết doing a rằng bit đây better là than một that. cái And on the best giải side, on the phổ, healthy nó rất là lifestyle rộng. choice Đó là ở side, bên trái chúng ta là regular những cái hoạt exercise, động healthy diet, không healthy có weight, lành mạnh. Nhưng you're bên phải chúng getting ta all of là your những người sleep. sống lành mạnh. Isn't that great? Như là Fruits họ and tập thể dục thường vegetables, xuyên certainly hơn, you don't họ sống tích smoke cực and hơn, you're trying to họ ăn control uống your lành mạnh hơn, stress levels. họ kiểm soát được Right? cân None nặng of của us is họ và perfect, họ ngủ but tốt hơn. let's try to Nhưng make mà the right không phải cho tất cả lifestyle chúng ta choices that will có help một us cái thể shift chất khỏe mạnh towards being về cho chất tuyệt metabolically đối cả. healthy. Nhưng mà làm sao So để chúng ta có được một here's an cái chế độ interesting trao đổi graph. chất lành mạnh trong cơ thể của mình? Metabolic health isn't just about what we eat or our physical Và activity. cái việc trao đổi It chất không phải also chỉ liên quan can tới những gì chúng ta impact ăn vào cơ thể của how mình, our body mà nó can tác push động back đến against toàn bộ cơ thể của stresses. chúng ta. Làm Let sao me để give cơ thể you an chúng ta có example. thể đối chọi I với những was cái áp at lực a stress của BYU cuộc sống football để game chúng ta có thể on phục hồi tốt Saturday hơn. night. Và And ngày thứ bảy thì tôi có xem I một cái bought, trận bóng I đá. don't normally do this, but I had a coupon for a free donut and it was huge. It was Và about as khi wide mà tôi as coi your cái trận bóng đá computer đó, screen. And it tưởng was rằng là full of like this ở sugar trên maple cái syrup on top. trên cái màn And hình I của các bạn, felt a little guilty, but I started eating that và and someone tapped me tôi on the ăn rất shoulder. nhiều những cái And it was the thực phẩm CFO of our company. And he said, và Mark, chúng tôi should đo you được be cái eating lượng đường that? và chúng tôi có thể đánh giá được thì I chúng said, tôi ăn oh, rất I'm a nhiều little bit thực embarrassed phẩm about snack this. thực phẩm nhanh But as I nhanh trong thought lúc xem about it, truyền hình thì you nó sẽ know, đánh giá là cái lượng đường generally, chúng tôi tăng cao rất I'm a nhanh. little bit Và more chúng on tôi the có thể healthy đánh giá được thì lifestyle ra là lượng đường của mình choice, đã tăng right? nhanh như That thế. morning I'd Điều đó gone có nghĩa on a rằng là long cơ thể bike của chúng tôi ride. đã có The vấn đề. next morning I Chúng ta was ăn rất going to nhiều be về doing my cơm, rất martial nhiều tinh arts bột class for a và few chúng ta ăn rất hours. nhiều về những I'd cái thực been phẩm eating gây hại right for chiên several dầu. Và ngày months. hôm sau thì chúng ta có thể And nhận so thấy rằng cơ here's thể an của mình đã example bị mất cân bằng of bởi the vì những cái áp impact lực that do I'm thực phẩm talking của thức about. ăn chúng ta đưa vào cơ The thể. Nó purple sẽ gây áp line lực lên here trên is cái like, let's say I ate chuyển that hóa. big donut. Và giả Well, sử tôi ăn then một cái bánh what's going to như thế happen is vào in my lúc tôi xem blood, bóng you're đá. going to see this big Bạn nhìn rise thấy rằng in là blood đó là sugar. một cái đường And then dịch if chuyển lên I'm về cái đường healthy, huyết của tôi if sẽ được I've một been tiếng các bạn. making Và mostly nó the sẽ lên right tới được cái đỉnh điểm. choices, then it's Đó, going to điều đó actually phản ánh là tôi return đã to có normal một fairly cái chế độ sống quickly, lành mạnh. right? After, Nhưng mà sau đó bởi vì cơ thể tôi by khỏe mạnh 30 các bạn ạ, minutes, it's nó có already thể tự điều returning chỉnh. to Cái normal, lượng đường của tôi and sẽ it bắt will đầu return to tụt giảm và trở baseline lại trạng thái after bình an thường. hour and a half or 2 hours. Chỉ vòng 2 That's tiếng if hoặc là you've 3 sort tiếng of đồng hồ been sau đó. mostly making the right choices. Và đó Now, là the những người guy sống next lành to mạnh me, khỏe mạnh. I Họ don't có một know cơ him, thể but chuyển it's hóa rất clear khỏe that mạnh. he has eaten a Nhưng few more donuts than I have. có những người So bạn he's của tôi probably họ a ăn little nhiều less bánh hơn tôi active, trong lúc probably xem bóng not đá. making a lot of those right dietary choices. Và có He thể ate rằng the là họ whole đã có donut thói by quen himself. I ăn only ate about không có lành half mạnh of trong thời gian mine. rất So, dài. Cho nên cái việc nó sẽ khiến đường của họ tăng and cao hơn this theo is đường màu kind of đỏ. more what that would look like. Chứ There's bạn sẽ less thấy cái lượng đường của họ resistance sẽ to theo những cái đường màu metabolic đỏ. stresses when Khi mà when cái you're áp not lực taking cho care of chuyển hóa trong yourself. cơ So thể you của họ see đang xảy ra here do ăn quá that nhiều thực it's phẩm đường bộ. rising. And Thì by nó sẽ làm 30 tăng cái minutes, lượng đường it's trong still máu của rising họ. that blood Và nó tiếp glucose tục level. tăng And then cao. it takes a lot Và longer to nó mất return thời to gian rất normal and dài may not even return to để mà normal thậm chí là baseline không for a while. thể nào trở So về lại think trạng about thái how bình thường you chuẩn được các want bạn. your body Ở to be đây able to bạn push hiểu back thế against nào gọi là occasional chuyển sins, hóa khỏe mạnh occasional khi mà stresses có thể against đưa your cái trạng metabolism. thái cơ thể của bạn trở về trạng So thái bình thường here's rất some sớm, things that we rất need hiệu to quả. dispel then. Và đó là khi Just mà chúng because ta you're sẽ hiểu skinny sâu hơn doesn't necessarily mean you're về chuyển hóa. metabolically Nhưng người biết rằng healthy. tôi ốm thì And tôi this sẽ is, chuyển you hóa know, this is tốt. something that Không we need phải. to clarify. Tôi các bạn hiểu Metabolism, một điều. a lot of people think it Chuyển just hóa, means nhưng người nghĩ rằng chỉ fast or liên quan tới slow. chuyện If
it's fast, it's là good. chuyển You hóa can nhanh stay thì skinny. tốt, chuyển hóa chậm thì We're tốt. not Không talking phải. about that, Tức là right? không nói As về you việc know tốc độ của already, chuyển we're hóa. talking about Vì all of không the đúng. Tức biochemical là nói về reactions tất that cả are những going on cái in the phản body. ứng hóa học So diễn just ra trong cơ because thể you're của chúng skinny ta. doesn't necessarily mean Chứ you're nó không metabolically nhất thiết healthy. phải nói rằng là chuyển hóa của bạn High nhanh là hiệu quả. metabolism doesn't necessarily chuyển mean hóa, metabolically healthy. As tôi I muốn các bạn just hiểu rằng explained, those are different nó things. chỉ là một cách Modern giải thích về lifestyle tốc độ nhanh hay definitely chậm. sort of tends to Và phong push cách you sống hiện đại của into chúng ta the đã area đẩy of cơ thể chúng ta metabolically vào một unhealthy. cái sự xáo trộn right? về chuyển So, hóa bên trong. as you know, Và bạn biết our không, khi approach, mà our chúng tôi philosophy tiếp cận at the Innovation về Center khoa học with chuyển our hóa scientists at New Skin dựa trên khoa học is to chống lão hóa always ở New Skin, have this, thì it's chúng called the ta age lock platform. And đã some từng may biết về think cái that nền it's all tảng của khoa about học Age Lock. genetics, but it's Khi mà actually chúng not. ta It's hướng actually đến
the cái philosophy căn of nguyên, targeting the chứ không phải chỉ tập sources trung of về biểu aging. hiện hay là That's what lão it's all hóa about. của những người bị rối So loạn chuyển hóa, rather than sort of the mà chúng ta tập traditional trung approach, vào which is cái just treating nguồn the gốc. signs and symptoms, Cái khoa học we want to không phải cho chúng understand ta what tập trung về biểu causes hiện và metabolic những cái triệu chứng, health mà chúng ta tập and trung how vào we cái can nguồn gốc, impact that cái mục at tiêu the nào gây source. nên sự xáo trộn So về cơ that's chế what we're đó doing, and I và want to thể talk hiện a ra little biểu bit hiện bên about ngoài. some of the work Cho that tôi we nói với các did. bạn một But số cái before I sự do that, let's đột talk phá về about công that nghệ và other nghiên cứu. word, Và tôi nói với các bạn về một anthocyanins. cái chữ tiếp You theo, may tức not là have heard of this anthocyanin. word before. I Thưa bet các bạn you đã nghe về chữ heard này trước đây. of Thưa tất cả các bạn polyphenols đã nghe về because we've polyphenol. talked about polyphenols Chúng before. tôi nói về I polyphenol bet trước you've đây. heard about carotenoids. Chúng tôi nghe về These are some of the carotenoid. colored molecules that we Đó find là in một số các plants, phân right? tử The mà orange, chúng the ta yellow, the red. biết màu Well, đỏ, màu vàng, màu anthocyanins xanh. is another class of Và these anthocyanin là một trong healthy nhóm molecules các that we cái find thành in phần the quan trọng plants, especially the mà berries những cái and công thức, some odd những cái cereals tổ like hợp black về rice dưỡng chất, nó có and màu tím purple hay là màu cabbage, xanh purple đậm carrot. hay là màu đen. So these are the vibrant Đây blue and là những purple cái colors, sometimes sản phẩm red, that we từ get thiên from nhiên certain fruits mà and có màu vegetables. tím, So you see màu those đen pomegranate on the hay là left, those are some of màu the thẫm. reds. But look at these Và nó có những brilliant cái dạng purple màu sắc colors từ that we đỏ have. cho tới The cái sắc color tím, that sắc đen các causes bạn. that, the molecule that causes that color, Đó chính là những generally phân called tử có sắc màu anthocyanins. từ So đỏ let's cho tới talk a tím như little thế bit này more about thì those. nó có hàm lượng And anthocyanin tốt well, hơn. before I go on, Trước khi mà let tôi me tiếp tục các just bạn, sort tôi muốn nói of cho các bạn một ít cái sự thật ở đây. tell you that we've been interested in Chúng tôi đã rất anthocyanins là for thích thú several trong việc years, nghiên cứu almost 10 years. anthocyanin Because trong that's nhiều what we năm. do at New Skin. We're really Nhưng mà chúng tôi đã làm interested in trong these New Skin trong bioactive molecules that come 7 from năm khi mà chúng nature. tôi nghiên cứu những So cái we've been phân looking tử thiên into, nhiên có these hạt tính molecules from cao blackcurrant và or tôi nhận ra những from cái hạt black tính rice. thành phần thiên nhiên And như là we found from the gạo literature lứt that đen, these have an đúng mà, interesting hoặc là impact những on cái gạo nếp the đậm, healthy cái quả bacteria đen that hay là cái grow quả lý chua in đen. your Chúng GI tôi nhận ra rằng tract. là tất cả những And thành so phần we này started có to một do cái some tác động rất lớn experiments in về this chuyển hóa của area. chúng ta. Và khi We nghiên cứu did về lĩnh vực some này, tôi bắt đầu nhận ra preclinical rằng studies, and finally có we những nghiên did cứu one of lâm our sàng, big tiền lâm clinical sàng. studies with humans. Trên con người We did this study. I'll describe it in a bit more detail later. mà chúng tôi sẽ But nói in this kỹ study, hơn we trong were tương lai. looking at the impact of these Chúng purple tôi nhìn vào cái molecules tác động in của những cái phân tử này the GI tract, and especially those về cái friendly hệ tiêu hóa của bacteria. chúng And ta, we were measuring the về cái bacteria, việc phát and triển we're của những measuring vi the khuẩn tốt impact on và how vi you khuẩn gây hại cho felt. đường ruột. And Và when we do these cách cảm nhận studies, của cơ thể của we mình như nào khi also mà chuyển hóa ngoài thay always đổi. look at Chúng tôi cũng đã nghiên metabolic cứu về biomarkers. cái sự The chuyển reason hóa we do that và is because xem we xét những are cái chỉ số seeing sinh học if thể what hiện we're sự doing chuyển is đổi safe. của chuyển hóa bên trong. And these Và để metabolic đảm bảo rằng biomarkers, sự they're an kind toàn of tuyệt like a đối, dashboard of your car. Cho- You know, when one chúng tôi lights đã up có because một your cái tire pressure tổ is hợp các low, cái or dưỡng chất one đặc biệt lights up này. because it's time to Mà change chúng the tôi bắt oil. đầu phải thực hiện Well, nhiều that's phần what nghiên cứu we khác do with nhau. all of our Và human đó là clinical chúng tôi đã studies làm is we với lại look nghiên at the cứu lâm sàng obvious trên con người. biomarkers, whether Và it's tất the cả cholesterol or the blood quan sát sugar cái or sự other things, biểu some of hiện the sử ones that dụng you don't khi normally mà sử think dụng about. những thành phần này, We are những chỉ looking số at về them. sinh học So the để results đánh came giá back về from tình this trạng study. chuyển hóa And của we cơ thể như found, thế nào. nice Tôi nhận ra rằng, impact on the wow, một cái tác microbiome. động This rất is lớn đến great. cơ thể của con người. Maybe we have Và có thể chúng some ta sẽ science here phải that will help to đi improve sâu hơn nữa GI health. để mà cải thiện And về sức and khỏe then về our tiêu research hóa của director cơ thể của chúng shared ta. with me the science, the Và khi mà chúng results tôi of the đi sâu safety hơn study. nữa về And when I nghiên looked cứu at those về tính results, an toàn, I said, khi nhìn vào kết wow, quả ở đây, tôi nhận these ra rằng, people wow, look những really healthy. người này họ đã like sử dụng, healthy and normal. họ What kind họ of đã khỏe people mạnh did rồi. we Và thì use in this chúng study? ta And he said, có we thể used some people mang that những were người khỏe mạnh này slightly vào cái phương trình overweight nghiên and cứu để kind làm of cái gì? sedentary Khi mà tôi nhận ra because we những người wanted to này, see a good effect. I'm like, chúng well, tôi nhìn thấy rằng look người at ta this. cũng có những cái And hạn we chế both trong looked. He việc không looked cách over my sống, shoulder. We lười looked vận at the động, results and we said, không có tích cực. look at Thì these chúng ta nhìn xem nó tác biomarkers. động như nào. They're Và chúng actually ta sẽ better than sử when dụng they những cái sản phẩm về started. công nghệ cao này. And so Và this theo dõi actually những was cái a chỉ số và pivotal nhận ra point rằng, for us. I thought wow, back to that tôi nghĩ rằng discussion that we'd had with về our cái scientific cuộc thảo luận advisory chúng tôi đã board nói chuyện với lại các nhà khoa học 15, gia trước 20 đây. years earlier. And I said, I 20 think năm, we're 30 onto năm trước, something here. khi mà chúng tôi And đã it's có something những cái more sự exciting than just GI phấn health. khích I và think sự we tò may mò về have cái something that anthocyanin. improves Và tôi nghĩ rằng metabolic health. là sẽ có những thứ So thay this đổi is rất then lớn về what miễn dịch của chúng ta. turned Và our cuối work. cùng thì sao ạ? We started to research, bắt well, how đầu many people, nghiên how much of these anthocyanins do we people, Anthocyanin usually people get from người diet ta sử alone? dụng thông thường mỗi ngày là And bao you nhiêu? can see from Và this, bạn nhìn we thấy did trên a cái màn sort of a hình. world survey
survey of the là literature. cái khảo sát trên And cả we thế giới found that in về Úc, về Trung Australia, Quốc, về where Pháp, I come ở tại from, Úc các bạn over ạ. on the Đây là left quốc gia there, tôi đang sống. wow, we're not doing too well. Thì On họ không average, có we nhiều just have a anthocyanin mỗi couple of ngày milligrams of these purple molecules và rất ít các bạn ạ. every Những cái day. thành phần về màu And tím này China is doing a little bit better. ở Trung Quốc thì tốt hơn một In chút các fact, bạn. the China government has Thật ra Trung Quốc recognized thì that chính phủ anthocyanins are Trung Quốc important for health, họ đã and từng nhận they've ra actually rằng set anthocyanin là new một cái thành phần quan trọng guidelines trong recommending sức that khỏe của people người get trẻ at nhỏ. least Họ 80 có milligrams những a cái đề day. nghị So tốt nhất là in 25 China, they've mg got mỗi some ngày. work to do as well, right? Và ở Trung Quốc cũng France, đã có một số cải well, thiện I hơn guess so với they're Úc the của healthiest of all chúng of tôi us, các bạn. but they're still only Và getting less nhưng mà than nó vẫn 50 chưa đủ. milligrams a day, and so on. Vẫn chưa tới 50 mg From mỗi our ngày. study,
Và trong the nghiên cứu ones của that chúng tôi, we've done and nhưng mà chúng tôi đã thực from hiện what we've tại seen in the Provo, literature, Utah, Hoa we Kỳ, feel that the chúng tôi ideal nhận ra dose is more cái like this liều tốt purple nhất bar cho on một the cái right, more trạng like thái chuyển 215 hóa milligrams per tối ưu day là to 215 start seeing mg some of the mỗi really ngày. good metabolic Và tôi nhận ra benefits. đó là một cái khoảng So, cách rất lớn looking so at với the cái thị trường literature hiện tại. again, we wanted to Và tôi see nhìn vào những what's cái lịch going sử on. nghiên cứu về anthocyanin. There's a Tôi lot đi of đối tác thứ ba. Chúng literature tôi đi that's sâu been hơn nữa, tôi nhận ra published rằng in this area rất because nhiều nghiên cứu others trong are quá khứ interested cho chúng in ta nhận ra anthocyanins as là well. anthocyanin And we found from all có these những tác động different tích cực. studies that, for Trong example, những nghiên cứu in gần đây của chúng tôi, adipose tissue, fat tissue, đó là that tác động rất lớn when lên sự people chuyển hóa của mô consume mỡ. a diet rich in anthocyanins, they Và have những người increased họ fatty acid tăng cường cái lượng oxidation anthocyanin trong and chế độ ăn của insulin họ, và sensitivity. họ These tăng are cường khả năng good hấp things. thụ This is insulin, the độ nhạy insulin. biomarkers that we want Đây là to những see cái chỉ số sinh học in mà healthy chúng tôi metabolism. theo dõi trong tiến What's trình going on in nghiên muscle? cứu khoa học của Some chúng tôi. other studies Nếu mà nói showed, về for những cái example, mô that cơ in the thì muscle, sao? Tôi nhìn thấy rằng glucose là khả năng uptake hấp thụ increases with a đường huyết diet tốt rich in hơn và anthocyanins. khả năng chuyển hóa Carbohydrate những cái metabolism sản is phẩm improved. carbohydrate đường bột tốt In the hơn pancreas, trong beta cơ cell bắp. Và function, ở tuyến which is tụy, to do with tôi nhận insulin ra rằng là and blood cái lipids chức năng down. của tế This is bào great. beta This is a healthy dashboard. hiệu quả And hơn. also you see from Và this tôi study nhận in thấy the rằng liver, là improved trong gan tôi nhận ra là về khả năng biochemical tích tụ mỡ function. sẽ giảm đi và những cái So tác nhân then we started to put gây all áp of lực these lên data gan bởi vì together, oxy hóa trong gan and cũng you giảm see đi. here, Ở đây bạn có thể nhìn thấy are, remember my tôi- little finger prick, bạn we biết just là got cái 3 or 4 dấu chân tay của biomarkers tôi from chỉ that. có 3 4 Scientists chỉ can số actually look at a học trên màn lot hình. more. So Nhưng mà look chúng tôi here, khi this nghiên is cứu thì this nhìn is thấy rất more nhiều like các the chỉ cockpit of số a đánh dấu 747 về than hiệu your quả của car sản phẩm. dashboard, right? Và lý do But mà you tôi see nói với all các of bạn these rằng different là cái sản phẩm biomarkers đã đến that một cái giải scientists and pháp doctors diện diện use rộng hơn to determine để metabolic xác định health về in cái the sức different khỏe tissues of chuyển the hóa body. hiệu quả là như thế nào. And as we looked at Và this, khi mà chúng we tôi looked nhìn at vào các cái chỉ metabolically số đánh healthy giá này, choices, right? So ở những if you're người mà making họ có metabolically những healthy choice, cái chuyển hóa khỏe mạnh, not họ being đưa ra những cái sự sedentary, lựa being chọn physically active, tích cực eating the cho cái hệ right chuyển hóa của foods, họ. Như là and họ these ăn are ít đồ what you mỡ might hơn, see họ tập over thể dục nhiều baseline, hơn, over họ ngủ someone that ngon isn't. hơn. You see, for example, Thì chúng that ta nhận thấy first rằng marker in the liver, tất cả những cái chỉ số CBT1A, như là it's going to increase. CBT1A ở That's a trong gan. good thing, right? Đó So là một cái dấu hiệu here tích is cực like cho our lá gan. pattern. You've Tôi seen nhìn thấy heat rằng maps những cái before. hoạt This động is the lựa chọn mỗi pattern ngày of mang cái tích cực, healthy củng cố cho metabolic cái hệ cho cái biomarkers. hệ chuyển hóa của This họ, is what thì we cũng want giúp to ích aim cho nội for. tạng của họ. Now we looked Chúng at tôi cũng all nhìn of the vào chỉ số literature and và a của tất cả những nghiên review cứu of trong this literature quá showed khứ us what happens về chuyện gì with xảy ra individuals trong that cơ thể eat của a chúng ta diet that is trên rich những cái cá in nhân khi mà anthocyanins, họ more like ăn that purple bar nhiều that I showed cái earlier, loại high thực levels. phẩm mà And chứa here's cái what hàm we lượng see. anthocyanin cao. We see that Chúng for tôi cũng the sẽ nhận thấy rằng most part, there are a couple rằng of exceptions. hầu như But look how tất similar this cả các cái is. chỉ số này nó So đều we're giống về những talking người họ about lựa that chọn same phong cách sống tích population, cực. but Họ now cái they're cột eating a healthy sắc diet màu rich đầu in tiên bên trái. anthocyanins. And Cái it's cột thứ hai striking ở to những người họ us dùng how anthocyanin important cũng then đạt it kết quả becomes. xuất sắc như If thế. you want Điều your đó cho chúng ta hiểu được một điều 747 rằng là dashboard, all of those, trong to 47 be cái looking chỉ healthy, số chúng ta theo dõi everything's running great, thì mọi thứ then đều chuyển đổi rất tích cực. anthocyanins can go a long Điều đó có way rằng là towards anthocyanin helping. có thể mang Of đến course, một cái kết metabolically healthy quả choices rất is là also important, but khác biệt. wouldn't it be Chúng ta đã lựa ideal chọn if you được could put những these phong cách sống hiệu together? quả tích cực Right, so the mà anthocyanin hữu ích rich cho diet cái helps hệ chuyển hóa shift của your chúng ta. body's biochemistry Chính to vì vậy that thì chúng tôi healthier hiểu rằng mode. là anthocyanin là một And it cái chế độ seems ăn giàu dưỡng apparent chất mà that giúp dịch anthocyanins chuyển cái and cơ thể chúng staying ta sang physically trạng thái active chuyển hóa together tích cực have hơn. more comprehensive Giúp cho chúng benefits. ta And nếu kết that's hợp cùng normal, là những right? cái hoạt động And tích as cực cho hệ scientists, chuyển hóa như là luyện tập, we ăn never uống really say thì to someone, kết hợp với oh, anthocyanin you lại can do whatever đem you đến kết quả want. xuất sắc hơn. Just, Ở đây có nghĩa eat rằng là this type chúng of ta có fruit thể or làm that type phong of cách sống theo vegetable hiện or tại của this mình, juice, chỉ cần and ép thêm everything will be cái all better, anthocyanin right? vào It's a để mang đến kết holistic quả approach that hiệu we quả hơn. require. Đó là cái kết quả chúng ta hướng And đến that cái includes sự all those tiếp things cận that I toàn diện. mentioned before that would Mà tôi shift nói you tất cả các bạn, towards healthy nó sẽ dần dần metabolism. dịch chuyển But cái hệ chuyển hóa why của chúng not ta dần sang trạng find thái khỏe mạnh. natural products Và from chúng tôi nhận ra nature tìm ra that can những cái sản help phẩm từ thiên shift it nhiên and để support it có thể and thực hiện được complement the cái lưu benefits of lượng those healthy chuẩn xác của lifestyles. And anthocyanin that và thực hiện cái is chức what năng we have mà found here anthocyanin in mang these lại cho hệ chuyển hóa của chúng ta. anthocyanins. Cho chúng tôi muốn So chọn I nguồn gốc could từ stop thiên nhiên. right now, Chúng tôi but phải nói I rằng think I still have more time. So tôi I'm vẫn còn going thời to gian chia share sẻ with you sâu some hơn of với the các bạn. studies that Một led số to the nghiên cứu mà chúng breakthrough. tôi đã thực Now, hiện we've been và doing these studies đó for nhận được những 7 bước phá ở đây. years. Trong 7 And
7 And năm we've nghiên cứu của also chúng tôi tại already UTAR, published several chúng papers tôi in this đã area. công bố rất nhiều So I những want to nghiên cứu share khoa with học you trên how thế we giới. found the right types of Chúng tôi có thể anthocyanins, tìm ra được because it's đúng a loại family of anthocyanin. molecules, as I Bởi shared vì with đây you, là some một cái red, some họ purple, and anthocyanin có amongst rất the nhiều purple, lots of và different rất nhiều shapes loại of thực phẩm tím molecules, và thực phẩm how they màu sắc protect the đen. GI tract, Nhưng mà chúng tôi and còn tìm modulate ra đúng loại, inflammation đúng thành and phần metabolic và tác động nó lên signals. đường tiêu hóa, And lên then we cơ want chế to look viêm at the nhiễm, longer lên term cơ chế effects chuyển of hóa metabolic và health cái and the tác động short term. lâu So dài lên let's hệ get chuyển hóa của started. chúng ta cũng We như là have tác an động tức amazing thời. state-of-the-art Thì chúng tôi chemistry có những laboratory. cái
And so the nhận first thing diện we rất wanted là to do ngoạn mục is các bạn dig ạ. into the science Và of chúng tôi đi these sâu hơn molecules. nữa We về những have cái phân tử state-of-the-art như là chúng ta thấy những technologies cái thành phần like ba cái our thành phần mass siêu thực phẩm như spectrometry. là quả lý We chuối have đen, quả experts việt in quốc the đen field. và So looking at all of these different Chúng tôi nhìn sources ba of thành phần molecules, sort of found out, siêu đặc biệt này các bạn. these all may Chúng look tôi the nhận ra same rằng to you, but các they're thành slightly phần different. And we anthocyanin started to trong này rank nó khác biệt với which những loại of the anthocyanin thông sources, thường. the natural sources were Chúng tôi the muốn lựa chọn những richest, thành phần từ and thiên nhiên also và đồng of thời the certain những thành phần này members of the family that we were interested in. chúng tôi không chỉ Now, rằng là why are chúng we tôi có được ba interested thành phần in này certain từ members of một the cái nghiên cứu family? trong cái Well, diện rộng của finding the một right cái type họ of anthocyanin anthocyanins rất was nhiều thành phần quan trọng. important. So we Và tôi wanted nhận to ra see cái sự quan which trọng of the fruits and ở đây là vegetables, gì ạ? which of the Đó là berries or the cái loại cereals nào were có richest cái in hàm the lượng cao ones that hơn. were the most Cái trái effective. berry nào có Which lượng ones hàm are the lượng most anthocyanin cao effective? hơn. Here's Loại nào a hiệu quả study hơn, using loại nào có hiệu quả tích intestinal thời hơn, epithelial loại cells. nào có hiệu quả trong lâu dài hơn. And basically, what Và we're dựa trying to trên cái do nghiên is cứu đó find thì the chúng tôi ones đã that nhận ra rằng the anthocyanins that most anthocyanin effectively mà protect hiệu quả those nhất cells mà bảo against vệ some tế bào của chúng ta, sort of mô của chúng ta stresses that we có gave to những the cái tác động cells. áp lực And you stress see của here, cuộc sống của con cá the sống. purple Ở bars đây and the striped là purple những bars, cái thanh these màu tím provided các the bạn, most protection. mang đến cái And khả we năng were bảo vệ able tốt to nhất, identify tức the là exact cyanidin và molecules, the delphinidin. exact anthocyanin Và chúng tôi muốn lựa chọn species đúng hai loại này that provided these để effects, mang and đến they're cái called kết quả cyanidin and mà chúng tôi đang delphinidin. trông đợi So để tìm. now we knew that we should Khi focus chúng tôi biết rằng on chúng the tôi chỉ tập plants trung that vào provide những the thành phần từ thiên highest nhiên ratio mà of mang those cái particular hợp chất, cái chiết xuất anthocyanins. cao nhất của anthocyanin. Now, once we have those, Sau we're đó able thì to chúng tôi formulate bắt the đầu product. công thức hóa cái I'll sản go phẩm của back a chúng tôi couple of slides to dựa share trên with những cái you chỉ số đã that được the kiểm chứng. three super fruits, really Thì the dựa super trên berries or ba whatever cái loại that we're able to find, the superfoods trái of black currant, siêu thực phẩm, bilberry, đó and là black quả lý rice. chuối đen, quả So việt quốc now đen we've và gạo lứt formulated đồng. Thì chúng tôi an đã công extract thức of hóa nó those three, nicely ba thành concentrated. phần đặc biệt này. And you see here Thành một công thức in some of the anthocyanin. first studies that we looked Trong at, nghiên cứu đầu tiên của chúng tôi that thực we're hiện looking tại at trung tâm nghiên cứu sáng intestinal tạo, permeability and chúng how tôi you đánh might giá về improve khả them. năng thẩm thấu So we bên had trong ruột. animals Và that ở were đây eating a very high thì fat diet, kind of chúng ta nhận unhealthy thấy là những lifestyle, người really. họ có một cái And, hàm lượng sử and you dụng see thực phẩm here, chất béo rất cao. the control on the Cái left, mà the high fat diet, and you can see chúng tôi that, cho những oh người dear, khỏe you mạnh này, know, họ lots of ăn those cái hàm inflammatory lượng sort of things are getting mỡ rất into là the cao, intestine, and lượng it's dầu not rất very cao. Chúng healthy. tôi But theo if dõi you cái tiến trình feed bên those trong ruột của họ. those mice also the Và tôi nhận ra rằng anthocyanins, là it's với cái back công to thức normal. It's anthocyanin, providing fantastic protection. nó có giúp We cái also lượng mỡ see của họ here trở về trạng thái bình endotoxin thường. is a bad thing. You don't want it to Tôi nghĩ sort rằng of đây pass chính là those cái thành phần gây endothelial hại cho cơ cells. thể, cho đường tiêu hóa And của you chúng see ta. that Nhưng even mà with a tôi nhận high rằng fat khi diet, mà if you kết hợp provide the anthocyanin, anthocyanins, you're getting really nó nice mang đến một cái kết quả protection đặc biệt back to là sort một of cái khả năng normal bảo levels. vệ cho cái mô của chúng ta Here's khỏi bị stress, khỏi partly bị what's oxy hóa bởi responsible mỡ. for that. Remember, we were Và chúng interested tôi có nghiên in cứu the khi mà healthy chúng bacteria. tôi And nghiên so cứu we về những were cái vi measuring khuẩn the có lợi different species of và vi khuẩn gây bacteria. hại trong đường And ruột. you see here Thì on chúng the tôi nhận thấy rằng left, là ở bên trái các bạn ạ, you know, with sort of an unhealthy đó là diet that goes những on cái for chế độ 14 ăn weeks, you thiếu have a đạm mỡ, high level of nhiều these tinh bột, unhealthy nhiều mỡ bacteria. và những cái đồ And sản this phẩm chế biến ratio sẵn. is Tôi nhận thấy not rằng là looking very good. cái chỉ số But mà fed cái lượng vi the khuẩn high fat độc diet hại plus nó the rất là cao. anthocyanins, look at the Nhưng mà khi mà amazing họ được change, sử that dụng với lại ratio of anthocyanin healthy to thì unhealthy cái bacteria. lượng vi It's khuẩn back to độc where hại it should be. sẽ trở về lại trạng thái Same bình thing thường. here with Và ở đây chính Akkermansia. là Here, cái điều mà actually, chúng these are ta friendly, nice bacteria. nhận thấy, And isn't it interesting cả that vi when you khuẩn have this tốt unhealthy diet, cũng tăng that the cường lên. nice bacteria are reduced? Nghĩa There's là pressure cả vi khuẩn against them. xấu đều giảm And đi và yet, with the vi khuẩn tốt của đường ruột anthocyanins cũng tăng lên and the rất high rõ. fat diet, you still Và get this amazing đó sort là of, cái kết quả you're mà keeping một người those friendly họ bacteria có thể alive giữ and được healthy, một cái lượng healthy anthocyanin population. phù hợp So this was a để great study that showed that tạo ra một cái môi trường anthocyanins are tốt helping cho to vi khuẩn protect tốt the GI. và Now tạo let's ra look một at cái sự modulation of cân bằng lại cho vi khuẩn inflammation sống and trong đường ruột của chúng metabolic ta. signals. Và tiếp theo chúng So tôi here at the đánh top giá here về you tình see trạng these are cân bằng những cái viên glucose và những cái tolerance tín hiệu tests. So now we're looking chuyển at the hóa ability hiệu of quả the trong body cơ to sort Và of chúng tôi handle nghiên and cứu trên control glucose. con người khi mà kiểm And soát typically, again, sự those tương tác bad giữa habits anthocyanin lead và to cái lượng đường trong cơ thể của họ. poor metabolism Ở những người in họ có terms cái of hệ chuyển glucose. hóa And you rất see là that if kém you thì mình provide nhìn thấy rằng the là anthocyanin, cái then you're lượng getting cung cấp a nice anthocyanin modulation of that sẽ bad là effect. một cái cơ chế
And điều here's hòa là another cái lượng model đường that huyết trong also cơ thể của họ. is about blood Và glucose. ở bên phải Let's chúng ta look at nhìn thấy the rằng là actual nó sẽ có một cái động effect rất tích cực on the trong khả năng chuyển organs hóa that đường it huyết. has. Và bên So cạnh đó this chúng ta is cũng nhìn pretty vào cool. You cái see chức here on the năng left here, this gan is của a một người. cross section of the liver. Và đây là cái mặt And cắt these are ngang nice, của healthy little pink cells. lá You see gan. all those Tôi little nhận ra là ở circles. bên trái chính là cái On tế bào a mô gan khỏe unhealthy mạnh. lifestyle type diet, you see Nhưng mà here ở hình all giữa of chính là these những white cái người có dots. phong cách sống This không có khỏe is mạnh. lipid Tôi nhìn thấy được that cái is tế bào getting mô into the gan của liver. họ It's kind of khi making mà a những fatty cái liver. mô mỡ nó đã And xâm lấn now vào trong tế bào gan. the individuals that Và điều này had mang đến
the tất high cả fat những cái diet, thách thức but cho chức năng also gan, những cái ate áp lực lên gan. anthocyanins as part of Và this chúng ta nhận 14-week ra study. với cái You khả can năng see kết how hợp với much it was able to anthocyanin push sẽ back mang đến những cái against kết the quả khác biệt accumulation mà of có lipid thể in the liver. phục So hồi lại this chức is a năng gan really nice về sign. cái việc xử trí những Lots cái mô of mỡ studies here gây that are hại, showing a great gây oxy hóa effect. trong gan của chúng ta. I mentioned earlier Tôi nói với các bạn that hồi we nãy, did a tức là longer chúng term tôi nghiên study, cứu về cái an tác động trong 8-week lâu open dài label study về with sức humans. khỏe của chuyển hóa. And here you see nghiên cứu again this trên ratio of the unfriendly chúng bacteria tôi to nghiên cứu cả về những cái vi to khuẩn gây hại the trong đường friendly ruột bacteria, right? So và cái tỷ lệ giữa friendly vi khuẩn gây hại bacteria và vi here khuẩn in tốt the trong đường green, ruột. unfriendly Tôi nhìn thấy là ở đây in the blue. cái tỷ lệ And by the end of the study, after taking sau the khi nghiên cứu các bạn, tôi anthocyanins and nhận little thấy rằng là fiber, cái you lượng see vi the khuẩn ratio has tốt changed. There are more of the nó friendly đã thay đổi các bacteria bạn. and Cái fewer là of vi the khuẩn tốt đã unhealthy. tăng This cường is a hơn rất much nhiều và cái improved vi khuẩn gây hại ratio. nó đã giảm đi rất là And nhiều. here, Và this ở is đây, maybe one of the first đây là things một that we trong những noticed when I told you we were looking at cái these results of nghiên cứu mà chúng tôi metabolic nhắc lại một kết biomarkers, quả về sự chuyển hóa. that we see Đây là một trong những hemoglobin chỉ số mà chúng tôi sẽ A1C. theo dõi. And this Chính là is cái kind of the HbA1c. ability of Đây chính là cái chỉ số đánh hemoglobin, dấu these cái molecules that are in the khả red năng cells, mà to hemoglobin push là back hồng huyết cầu against trong cơ thể của chúng ta uncontrolled có blood glucose thể levels. gắn If kết blood với lại glucose cái levels phân are tử đường trong máu uncontrolled, they của mình hay start không? to modify hemoglobin. Và tôi And nhìn so thấy this rằng is a là really cái good marker lượng of hồng kind huyết of cầu long-term hemoglobin này effects of đã out of được thay control đổi blood rất tốt sugar. về And kiểm what soát we đường huyết tốt loved hơn about trong máu this của is chúng that we ta. saw that people that Và were kết sort quả of in này the chúng tôi high nhận ra normal rằng range, so họ not những người ở unhealthy cái lượng yet, đường but cao hơn, not họ great, vẫn not chưa in khỏe the mạnh, right nó vẫn direction. chưa phải là nguy hiểm các bạn ạ. After this Nhưng mà 8-week đã bắt đầu study using the là có sự dịch anthocyanins, chuyển tiêu cực they về actually hệ tiêu hóa của họ. statistically Thì ở improved đây chúng ta that đã nhận thấy hemoglobin rằng sự thay A1C đổi level. So they were looking về hồng huyết more cầu like trong máu của họ healthy rằng nó normal, có khả năng which was dịch chuyển brilliant về and a trạng really thái nice bình thường. observation. Đây là một những cái quan sát rất là thú And vị, okay, rất so là ấn here's tượng the các bạn. acid test. Và It's cuối okay cùng to chính sort of là study cái old tác fat động people, but tức what if thời. you're looking at Vậy thì young, nếu sort of chúng ta nói về more người lớn tuổi, athletic, có sort những of người trẻ tuổi thì healthier sao? looking Họ college đang có student những age cái group? phong cách sống And what if năng you động do về it những not for người 8 sinh viên weeks, trong but đại just học. for a Họ có day? phong cách sống đang So rất là năng here's what động, rất we là tích did cực. then. We had a bunch Đúng of rồi. healthy Chúng tôi college nhìn students, về cái nghiên cứu của and những then người sinh viên trong trường học. they volunteered. I Thì was going to say we họ- forced them, but Thật ra they chúng tôi không phải volunteered là họ to đã là những người tình nguyện eat a really high-fat, để unhealthy ăn một cái diet, chế độ like a whole ăn bunch of rất these là nhiều American-style dầu mỡ, hamburgers. ăn rất And nhiều burger, and hamburger some các of bạn. them were eating the anthocyanins Và họ cũng with sẽ sử that, dụng on the same anthocyanin meal, and trong some quá trình not. nghiên cứu đó. And you can see here that the ones Và that họ sử dụng didn't cùng với had anthocyanin. much higher levels of Thì these nhận ra rằng, plasma họ endotoxins. ăn So, cái lượng really nice study that showed that in a với kết short, hợp là anthocyanin what thì we cái call lượng an acute study, lượng máu của họ và cái lượng really nice health benefits dầu imparted trong máu by của the họ nó giảm đi anthocyanins. đáng kể khi mà họ And kết hợp here cùng với is anthocyanin. in this line graph here, you Và can see a trong really cái nice đường improvement in the biểu blood đồ bên dưới các glucose bạn. curve. Bây giờ Remember I shared cả that cái with you đường earlier, the purple and huyết the trong red máu của lines. họ. Tôi nói với Well, các bạn here's này a đó là practical cái khả năng example dịch of chuyển blood về trạng thái khỏe glucose mạnh. Khi mà cái lượng đường over huyết này time, được chuyển về and you trạng can thái see cân bằng after the trở meal, lại. a Sau khi big ăn increase, thì but đó là một those cái that lượng took đường the tăng rất mạnh anthocyanins trong máu của decreased họ. Nhưng mà cùng even với sort of, anthocyanin right down to thì nó baseline sẽ levels đưa về very trạng thái quickly, cân bằng rất nhanh, whereas it thậm took chí the others là much ở về longer trạng to thái get there. tốt hơn cả So trạng thái bình these thường. are Cái trạng studies thái that, tối ưu. as you Thì can trong nghiên cứu này imagine, chúng tôi nhận ra cost rằng a lot of time, a lot of có money, rất but really nhiều go tiền, to rất nhiều kinh phí show được us đầu how tư trong nghiên cứu rigorous này the của chúng tôi. studies are that we've Nhưng mà done năm nay in chúng this tôi kết area of quả rằng anthocyanins. đó là sự hiểu biết sâu sắc về All right, just anthocyanin. a couple of minutes left, so I want to Và còn một vài summarize phút nữa with thôi, you tôi muốn that we tổng kết discovered tất the cả các bạn trong right sáng ngày hôm nay. subclass and dose Chúng of tôi đã nói về anthocyanins. những cái thành phần We đặc show biệt, that they những bolster cái metabolic health, chiết xuất đặc and biệt của we talked anthocyanin about trong cái some hàm of those anthocyanin things like và glucose and tăng insulin cường các khả năng and miễn dịch, lipids, and chuyển even hóa của chúng ta về đường huyết, reaching over về into insulin protecting trong máu, organ về health. mỡ, về sức We khỏe nội believe tạng that the và cái mechanism cơ of chế action chuyển is hóa probably của through chúng ta the microflora, thông qua những cái those thành phần healthy của vi khuẩn GI ở trong cơ thể microflora chúng that ta, actually khả năng then chống oxy cause the hóa health và of khả the năng gut cân bằng dinh dưỡng trong cơ cells, thể. and then Nó mang actually đến cái kết impact the quả entire tức thời cũng body's giống như là metabolic health. kết quả về dài hạn And trong we showed sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. that intermediate Và tôi cũng đã nói and với các longer bạn term metabolic về health những cái are kết quả nghiên supported. cứu cho những cái tác động It's tức really thời nice to cũng see như trong dài that hạn. we're very chúng tôi early actually in là phân tích. observing this effect. Thật ra chúng
chúng tôi And quan I sát tất cả believe những cái that hiện the tượng này work từ that rất we're sớm. doing is really going to help the world Và very chúng tôi soon nghiên to cứu những cái understand này the để nhằm importance giúp of thế these giới hiểu anthocyanin hơn về molecules. cái tầm quan trọng We của believe that these are anthocyanin super important for trong cái health, việc chuyển and hóa it's kind of của fun to tim mạch. see other Và studies trong những cái starting nghiên now to cứu emerge trên that cả một cái cơ thể. actually corroborate or agree with the Và chúng studies tôi that đang tìm we've kiếm done. cũng có những sự hợp tác và So kinh nghiệm với this trung tâm is nghiên cứu kind of a khác summary để slide nghiên that cứu sâu shows you rộng thêm then nữa. Đó là một that số cái sự chuyển we're dịch của impacting. These cơ chế anthocyanins help to shift your hóa sinh body's của cơ thể của chúng ta, biochemistry to a rằng nó sẽ healthier chuyển state. chúng ta từ cái They trạng thái impact the inflammatory balance that I talked không có about, cân bằng, the không có lành mạnh, trong trạng microbiome thái and your gut cân health. bằng và lành And mạnh they're hơn, also very như là potent sự chuyển đổi antioxidants, and that's về probably another way that they help. So this anthocyanin causes then a metabolic giúp cho shift, chúng a ta có sự healthy chuyển đổi metabolic về shift. And what's cơ the chế. result of that?
you're going to see improved Bạn nhìn thấy rằng đó immunity. là sự cải You're thiện going to see về protection vi of the khuẩn, vital về lượng organs, khuẩn as trong I cơ thể của chúng ta, demonstrated in the liver, but it goes về on chức to năng the gan cardiovascular system, và which is cả also tim an mạch, organ, và nó all có thể these tác động other lên tất things. cả các hệ And cơ quan trong cơ thể của chúng and ta. the results Những are, cái of nội course, tạng trọng improved yếu metabolism. và đó là So, sức mạnh của sự I hope that you chuyển can hóa. see how Hy vọng các excited bạn có we thể thấy are được about cái the sự phấn 7 khích years của of các khoa học research gia that we've 7 done năm đầu that tư will của tất help, cả chúng I tôi. think, to be a Tôi nghĩ force for rằng good in the đó world là and một trong helping những to cái nỗ improve lực của people's đội ngũ làm metabolic điều tốt đẹp health, trên khắp thế giới để giúp an mọi người issue thay that đổi we've cuộc sống của họ. recognized for many, many years Và now. đó là cái thành tựu chúng ta Thanks, đã được everyone. sau nhiều năm đầu tư. Cảm ơn tất cả các bạn. Thank you, Dr. Mark. Thank Xin you cảm so ơn tiến much. sĩ Mark. I like your donut story. Tôi I rất have thích a câu question chuyện về later. cái I'll chiếc save bánh it donut và during the Q&A session for my. tôi Okay. rất muốn đợi nó trong phần câu hỏi We'll của have nữa lots nhé. of donut questions. Đó là một câu hỏi liên quan Thank bánh you, donut Dr. các bạn. Mark. Thank you for sharing with us this amazing Cảm ơn phần chia science sẻ of rất tuyệt vời anthocyanin. về các khoa học và I think anthocyanin. finding the right type Tôi of nghĩ the rằng tìm anthocyanin ra and đúng in loại the right anthocyanin dosage are và the đúng most cái liều lượng important. là một trong những điều Not có quan trọng. all Nó types không of phải anthocyanin tất are cả made các loại the same. anthocyanin đều giống nhau và Before đều I hiệu quả như invite nhau. the next speaker, I Và just tôi want to mời remind khách all mời tiếp theo. our Tôi muốn nhắc nhở tất cả các participants bạn. today that Các bạn tham dự if you rằng have any question nếu for mà có Dr. bất cứ câu Mark hỏi nào cho tiến sĩ Mark or Ballet any hay question cho relating bất to cứ câu hỏi nào H-Log liên quan reset đến or the H-Log science, reset hay là cái khoa please học type đó into the thì các Q&A bạn vui lòng function of this hãy Zoom đánh nó webinar. vào We will trong make cái sure phần that webinar, we cái spend câu some hỏi time to address và those câu trả questions lời. that Thì chúng you tôi may sẽ quay have. lại câu trả lời So cho tất cả các bạn coming trong up ít next, phút. we are theo, going to talk about the tôi product itself. We're going to muốn talk nói về about cái sản H-Log phẩm, reset, về the H-Log product reset, with về 7 cái sản years phẩm of với exclusive 7 năm new skin nỗ lực anthocyanin research, và cái khoa a học độc quyền powerful này daily supplement mang backed đến by cái H-Log công thức science bổ sung hàng targeting ngày, at the core ứng of dụng the khoa học gen body's H-Log internal để tác động đến biochemical toàn bộ thế giới processes. của chúng ta So our thông next qua sự speaker chuyển dịch is tích cực Rebecca hệ Major. chuyển hóa của chúng ta. Và Rebecca khách mời tiếp is theo the của chúng tôi manager là of Rebecca technical Major, communication and chính là education for Pharmanex trưởng Research phòng and Development. về Rebecca nghiên cứu holds và a công nghệ và degree phát triển in neuroscience from Birmingham Young về việc giáo University dục in Provo, cũng giống như Utah. là truyền thông She has worked in và many different Pharmanex toàn positions cầu. at Cô đã làm rất NewSkin, nhiều vai trò khác nhau giving trong her a NewSkin broad và understanding of mang the cô ấy product development đến một process cái and sự marketing trang bị rất nhiều process những kiến thức, to rất nhiều những complement her cái sự in-depth thấu hiểu sâu knowledge sắc of Pharmanex về products. sản phẩm And in her Pharmanex. current role, Và với vai trò Rebecca hiện tại của closely cô collaborates with hiện đang Pharmanex hợp tác R&D với lại tất scientists cả and bộ phận many nghiên other cứu và các departments khoa học gia to của ensure that the Pharmanex scientific information is để mang đến tất cả available những cái thông tin and khoa học easily understandable để giúp chúng ta dễ hiểu to hơn all một our cách đơn giản NewSkin nhất markets, our thông sales qua tất leaders cả and những our cái lãnh đạo kinh And doanh Rebecca has và các presented nhà to phân phối groups những khách hàng from của chúng all tôi over trên the toàn cầu world, trên khắp thế giới, including Europe, Japan, bao gồm Malaysia, cả châu Âu, Australia, Nhật Bản, and North America. Úc, Bắc Mỹ. A passion for learning combined with Với a cái diverse sự đam professional mê background trong học have hỏi made her và an với invaluable cái sự hiểu asset biết to sâu sắc NewSkin trong during her nghiên cứu 10 khoa học years with the thì company. hơn 10 năm trong So please help me NewSkin, cô đã đến cho welcome chúng ta những Rebecca. cái hiểu biết sâu sắc. Hi, Xin mời Rebecca. Rebecca. Welcome to Southeast Xin Asia. chào Rebecca và chào cô đến với lại chương trình của Đông Nam Á. Are you on mute, Rebecca? So sorry. Yes, I forgot to take tôi xin lỗi myself rằng off mute. It's so good to be here tôi with đã you quên today. mở cái mic của mình. Xin chào tất cả các bạn. Let me just get started by sharing my Cho tôi với screen. tất cả Hang on just a moment. chia sẻ cái màn hình của tôi với các bạn nhé. Okay, can you see that? Bạn có thể thấy được màn hình của tôi chưa nào? Yes, I can. Vâng, tôi thấy rồi. Perfect. Okay. Rất tuyệt vời. Well, I just want to say thank Tôi you muốn to nói với Mark các bạn for rằng, that great cảm ơn Mark cho phần chia introduction and sẻ, phần background giới on thiệu metabolic health về and cái khoa học anthocyanins. của sự And chuyển hóa trong cơ thể today, của chúng ta. Và ngày hôm I'm nay, going to talk to tôi you muốn nói about tất cả các bạn H-Log Reset. And I'm về so H-Log excited to Reset. share with Tôi rất you là phấn khích để all nói tất cả about các this bạn rằng product tất cả that's những cái điều powered thú by vị purple. và cái sức mạnh H-Log của sắc Reset tím helps with the nó giúp cho effects tất of cả a chúng modern ta hiểu lifestyle, được cái sự especially tác when động combined with của other cái cuộc healthy sống, lifestyle phong cách sống rất choices. là bận rộn, rất là áp lực hiện tại, và reset chính là cái sự So, hưởng được. we talked about this Khi a mà chúng ta little nói bit về cái before, cuộc but sống hiện đại của what chúng does the ta, modern lifestyle mean thế to nào là you? phong cách sống hiện đại, nó có ý nghĩa thế nào với lại tất cả So, chúng ta? our modern lifestyle Trong has phong a cách sống hiện lot đại of này, benefits compared to years past, if I'm being và honest. thật ra We have đó có access to mang lên clean water, rất nhiều những great cái phong cách medical sống, care, sự better hiện tại technology, về công but nghệ, it's về also sức khỏe tốt impacted hơn, our health về in a cách negative khiến cho way. sức khỏe hiệu quả hơn, nhưng đồng thời And nó mang that's đến tất most cả những thách thức các bạn. likely Và due điều to quan the trọng ở đây fact that we live in a là world chúng ta that's sống trong một always cái thế giới demanding our mà attention. luôn luôn đòi And it's hỏi cái sự often tập trung chaotic. không ngừng của chúng ta, và Our luôn luôn modern có sự lifestyle often xáo trộn. involves working long Nên hours, chúng ta phải too làm việc nhiều little, giờ poor
hơn, quality sleep, làm too much stress hơn, stress, chúng ta ngủ maybe được ít eating on hơn, the run. chúng ta phải These are all ăn trong lúc làm việc, phải variables không ạ? that have a Chính vì negative vậy, impact. thật sự nó có tác So động this lớn đến sức khỏe của modern chúng ta. lifestyle, Trong with cuộc sống all the hiện đại này, chaos it entails, thì chúng ta is sẽ nhận ra throwing rất our body nhiều cái sự xáo chemistry trộn. out of sync, Nó sẽ and khiến our cho cái hệ health chuyển can hóa trong cơ thể của suffer chúng as a ta result. trở nên lệch nhịp. So some of these negative Một số impacts cái tác động tiêu cực lên cơ thể của chúng might ta. be felt, but many of them are Có thể là actually chúng ta cảm something nhận we được, nhưng mà can't phần lớn feel, thì chúng ta không and nhận they're ra được just đâu các bạn ạ. silently having an impact on Và nó our có tác body. động thầm lặng lên cơ thể của chúng ta.
In fact, Thật over ra thì 90% hơn of 90% người tiêu consumers dùng agree họ đã that đồng our ý modern rằng cái lifestyles lối are sống taking hiện a toll on đại our bodies. đang mang đến những And áp lực they're tích cực lên right. cơ thể của chúng ta. Like Mark said, Chính xác các a bạn ạ, giống recent như Mark study đã nói, showed that only khi 1 in mà cái 8 khoa of học us chúng has a tôi đã healthy nghiên body cứu và kiểm chứng chemistry. rằng So là nó that sẽ means dịch that chuyển cái cơ 88% chế of hóa sinh us trong cơ thể của chúng ta. don't have a healthy body Nghĩa là cứ chemistry. 8 người thì chỉ có And- một and người that's trong số a đó có problem. một cái cơ thể sinh hóa khỏe mạnh. So Và chúng ta let's, cần phải có let's một hành take a động step để back phục hồi. and Cho just nên take a moment to khi mà define chúng tôi what I nhìn mean when lại, I say khi mà nói body về chemistry. thế nào gọi là cái So cơ chế hóa body sinh trong cơ thể của chemistry chúng or ta, biochemistry khi is mà nói how về your hóa body sinh interacts with your lifestyle. nó sẽ ảnh It hưởng can tới phong cách sống include của chúng a ta, full và range ngược lại of phong cách sống chúng ta cũng sẽ ảnh biochemical hưởng lại tới nó. processes, and those affect Tất every cả những part of quy your trình này body. đều diễn ra trong cơ thể của chúng ta Now đồng that thời those ngay lúc này. processes impact how our body Và những quá converts trình này the sẽ food we ảnh eat hưởng into cách mà chúng ta energy, chuyển how hóa that cái thực phẩm, is cái stored, năng lượng how that được energy is handled, lưu trữ như thế and it nào, also được sử includes dụng the như thế nào. enzyme catalyzed reactions Và that đồng create thời các phản ứng được xúc tác biomolecules bởi những loại men that build enzyme and giúp renew tạo ra our những phân tử tissues sinh in our học, body. rồi từ đó xây dựng và tái tạo So những we're mô mới trong talking cơ thể của about chúng ta. thousands of different Cho nên nói reactions in về our body, hàng and they ngàn phản all ứng work sinh hóa together như in a thế network. đang diễn ra đồng thời trong cơ thể của And chúng that's ta what I và mean when hỗ I trợ cho say nhau như một body mạng lưới. chemistry. Cho nên một cách dễ dàng để hiểu về bản chất của sức khỏe, So về sự khỏe mạnh của an quá trình easy sinh hóa way trong to cơ thể, think of the nature and đó health là of this khi mà biochemistry chúng of ta life is to visualize this nhìn spectrum về nó theo một with cái healthy dạng là một lifestyle giải phẫu rộng choices on one từ trái side sang phải. and Ở unhealthy một đầu lifestyle là choices các cái on lựa the chọn other. về lối sống lành So mạnh, it could be anywhere on this và ở đâu còn lại là những cái spectrum, lối sống maybe không on lành one mạnh. side or Bạn the có thể nhìn other, thấy ở or bên moving này, back and hoặc là bạn có thể forth ở trạng thái bên kia, nhưng mà along đôi the khi chúng ta nhìn spectrum. thấy rằng là And chúng ta dịch chuyển that giữa all hai cái cực depends này. on what choices we're Ví dụ making trên những cái every lựa day. chọn mà chúng ta thực hiện mỗi ngày. So our goal Vì vậy thì mục then tiêu của is to chúng ta spend là dành more nhiều thời gian time hơn on the healthy cho các side, cái lựa right? chọn ở cái đầu giải khỏe mạnh, đúng không So nào? we want to make healthy Cái lifestyle lựa chọn lối sống choices, lành and mạnh that như includes là things tập like thể dục nè, engaging in regular chúng ta sẽ exercise or being active, ăn uống điều độ hơn, you know, di chuyển eating sống năng động hơn, nutritious meals with lots of chúng ta fruit and ăn thực phẩm đa dạng vegetables, hơn, getting enough quality nhưng mà chúng sleep, ta có những cái experiencing less chất lượng giấc ngủ stress. I sâu know we hơn, can't always control giảm áp that, lực but trong cuộc sống, ít căng so thẳng hơn. nobody's perfect. I get Thật ra thì that. không ai trong chúng ta And có we're một never cái going sức to sống be, về hệ chuyển probably dịch, never going to về be hệ chuyển 100% hóa on the hoàn hảo healthy cả. end of the spectrum. Nhưng mà So chúng ta sẽ some cố gắng days we chuyển might dịch từ stay up trạng too thái late. It nguy hiểm happens to me sang trạng pretty thái often. tích cực hơn. We might eat Có thể junk một food số for ngày chúng ta dinner thức quá because we khuya, forgot to go hoặc to the chúng ta ăn grocery vặt vào bữa tối, store. nhưng mà tất cả chúng ta đều sẽ cố But gắng đưa ra những cái lựa chọn regardless, cho we lối sống can lành mạnh all hơn để giúp try chúng to ta thay make đổi better cái hướng sức khỏe lifestyle tích cực hơn. choices that help Đúng us không? make Và that trong cái lối sống shift hiện to the đại, nó healthier sẽ khiến cơ end thể của of chúng ta trở the nên căng thẳng spectrum. hơn, cho chúng ta sẽ đưa ra nhiều cái lựa chọn không lành mạnh hơn, thì So áp our lực nó càng lúc modern càng tích tụ. lifestyle Cho nên puts stress on trong our cái bodies. phong And cách the sống hiện more đại ngày hôm times we nay make an càng unhealthy lúc càng nhiều choice, sự áp lực, the more that và chúng stress ta cần phải đưa ra nhiều cái lựa compounds. chọn tích cực This is like để Mark's donut dịch example. chuyển cái chuyển hóa của mình về lại So trạng thái lành mạnh. what can Vì help vậy us thì build điều gì có thể resilience giúp to chúng better ta handle xây that dựng cái stress? khả năng để mà Well, phục hồi xử it lý turns tốt out the hơn căng thẳng opposite đó? is true too, right? Đó The chính là chúng more ta times phải we đưa make a ra những cái healthy lựa choice, chọn the đối more nghịch, đúng không nào? resilient our bodies Rồi, chúng ta become. cần đưa ra nhiều lựa chọn So, lành mạnh thì có thể chúng ta sẽ trở nên aside kiên cố from the hơn. donut example, which was Tôi lấy một cái ví great, dụ ở đây, I have ví dụ a little bit different example, một ví and that dụ cụ is thể để bạn dễ sleep. hiểu. So, Tôi nói về giấc for ngủ đây nhé. example, Ví if dụ you đi, have nếu one night where you bạn get một đêm bạn only ngủ 3 khoảng or 4 3 hours of hoặc 4 sleep, tiếng, you probably bạn won't sẽ feel cảm thấy great the là không có next thoải day. mái vào ngày hôm But sau, as đúng không long nào? as you get enough sleep the Và chỉ following cần night, bạn you'll probably be những ngày hôm sau bạn okay. có thể ngủ ngon được thì chắc chắn But rằng là bạn sẽ then hồi if phục rất you only tốt. get 3 or 4 hours of Đúng không ạ? sleep Thì every cái việc mà night bạn for a week thức or a một vài đêm như month, thế không có vấn đề gì it cả. becomes Nhưng mà nếu so bạn much có phải harder thức to bounce đêm, back from thức and hôm rất recover rất from lâu như that thế thì sleep chắc chắn bạn rất khó để deprivation, mà hồi right? phục. Bởi vì sao? Cơ And thể của this bạn đã suy kiệt. resilience or lack thereof Và điều đó có nghĩa rằng is cái khả năng hồi reflected phục in này our body được phản ánh trong quá biochemistry trình too. sinh hóa của Some cơ of thể those chúng ta. biomarkers that Mark Vì vậy mentioned thì bây giờ earlier, chúng for ta có thể example. hiểu hơn tại sao chúng ta cần nghiên cứu So về now that we cái phong cách sống hiện understand đại nó how tác động our lên những modern cái chỉ số lifestyle hóa sinh như thế nào. impacts us and what Rồi bây giờ chúng factors ta play đã into hiểu hơn về that, lối sống hiện đại it's tác time động to như thế flip nào. the switch and think Và chúng differently ta about sẽ your phải health. chuyển hướng và phải suy nghĩ Now you khác can đi về sức shift khỏe của mình. your body's Ở đây tôi muốn nói về biochemistry Aesop toward the Reset healthier là mode cái sản phẩm mà with giúp chúng ta age-lock resets. chuyển dịch cái cơ chế hóa sinh So trong cơ thể shifting chúng your ta body's sẽ trở thành lành mạnh biochemistry hơn. is very Và chuyển important dịch cái because cơ it chế hóa relates sinh to của cơ that thể chúng spectrum ta I là talked rất quan about trọng. earlier. Đúng không? Vì điều này liên So quan by đến cái dãy taking phổ this mà tôi đã đề product, cập hồi nãy.
It's a Và very cách là simple sử dụng and sản phẩm này powerful way một cách rất to đơn help giản, một cách rất shift mạnh mẽ you to để the chuyển hóa healthier nó side, sang trạng thái especially lành if you mạnh hơn. combine it Khi mà chúng ta đặc with biệt là healthy kết hợp lifestyle thêm choices với like những cái being lựa chọn physically lành mạnh, active. thực hiện như là hoạt động thể chất tích cực mỗi ngày. So Vì by vậy, shifting your body's khi mà chúng ta chuyển dịch cái biochemistry quá to trình sinh being hóa của cơ healthy, thể để nó trở nên khỏe HLF mạnh hơn, Reset is a thì powerful AgeLock daily Reset supplement là that then một cái chất bổ sung helps mạnh with mẽ the hàng ngày. effects of your modern Mà nhờ lifestyle, đó thì có thể hỗ trợ và especially làm when you giảm cái tác combine it động with other của healthy cholesterol hiện đại. choices like Khi mà chúng ta kết healthy hợp thêm eating, những cái lựa regular chọn tích cực khác, exercise, and như là better chúng ta sleep. ăn uống khỏe mạnh It's hơn, just like tập thể dục thường we xuyên talked hơn, about before, where all of these có giấc things ngủ ngon hơn. work together Chứ to khi mà kết to hợp tất combine to cả những find a yếu tố more này các bạn ạ, effective solution.
nó mang đến một cái giải pháp So thật this sự is là so trọn vẹn cái kết hợp cùng significant là anthocyanin. because that's what we mean by Điều này being rất quan more trọng bởi vì nó thể hiện resilient. cái ý nghĩa It's của việc helping giúp your cơ body thể chúng ta trở nên be kiên cường hơn, better able to giúp cơ thể cope chúng ta đối phó with tốt our hơn trước modern những cái áp lực lifestyles của phong cách that sống are hiện taking a đại toll on đang our ảnh health. hưởng đến sức khỏe của chúng ta mỗi And ngày. this product is Và another cái sản tool phẩm you này can reach chính for là when một you're cái trying công to make cụ those mà better bạn có thể choices. sử dụng khi mà đang cố gắng đưa ra những lựa chọn thiết thực hơn cho cuộc sống Okay, hiện đại của mình. so Age-Lock Reset Vậy thì is Age-Lock a Reset truly chính là exceptional cái sản phẩm product. thật sự đặc biệt. And I'm sure you already know Và that. tôi tin rằng tất cả các bạn Oh, đã biết skipped về một ahead a số cái chi slide. tiết này Hang on đúng a không ạ? second. Okay, there we Đầu go. tiên, So I'm going to share with you each one of these points in a little bit và có greater những cái điểm detail. nổi bật trong sản So phẩm này tôi first, muốn we're chia sẻ going với to tất go cả các bạn. through the Đầu scientifically tiên, proven tôi muốn nói về benefits. tất cả những cái lợi ích mà đã được khoa Next, học we're going minh to chứng. talk about Và how tiếp it theo thì tôi targets sẽ the nói về những sources that cái impact our mục internal đích biochemical khi mà chúng ta tập trung processes vào các căn nguyên tác and how động it's đến quá based trình on hóa sinh trong cơ thể robust của chúng ta như thế science. nào dựa trên cơ sở And khoa học. lastly, we'll talk Và about cuối cùng how thì it chúng is a ta sẽ nói completely về cái unique công thức anthocyanin formula, anthocyanin hoàn toàn độc something you đáo really như thế can't nào. find Một cái anywhere else. hợp chất mà bạn không thể tìm thấy ở bất So kỳ nơi nào trên here's thế the giới. list of scientifically Khi mà proven nói về những benefits. cái nghiên cứu When taken khoa học, daily, khi mà chúng ta Age-Lock dùng Age-Lock Reset Reset mỗi ngày helps to support thì healthy nó sẽ tái well-being. thiết lại It cái sức helps khỏe to toàn support diện your body's và giúp chúng ta hỗ internal trợ các quá trình biochemical sinh hóa bên trong cơ processes. thể. It helps to Và provide nó a cũng giúp healthy cho chúng balance ta of có good sự and cân bad bằng lành mạnh bacteria in the giữa cái lượng vi gut. khuẩn tốt và Remember, vi khuẩn xấu we trong đường ruột. talked briefly about Và như how này chúng ta có nói it về helps cái to impacts sự the tác động balance của of those vi khuẩn bacteria xấu that we saw in và our cái khuẩn tốt trong research, đường ruột của chúng and ta. that's going to help improve Khi your mà gut nó mất đi cái sự cân microbiome. bằng, And then phải it không ạ? helps Hay to là để giữ được improve trạng thái the cân bằng thì sẽ tuyệt antioxidant vời thế nào? defense system because Chúng ta anthocyanins cũng sẽ are giúp cải thiện an hệ thống phòng vệ antioxidant, chống oxy hóa, and that's going làm to help giảm cái reduce áp lực oxy oxidative hóa trong cơ stress thể in của the chúng body. ta So và these mang lại những cái lợi benefits ích are mang tính all hệ what we thống, cũng có term nghĩa là tác động đến systemic, toàn bộ cơ thể meaning của chúng ta they have effects throughout our entire body. trên khắp It's cơ not thể. just in Nó one không phải chỉ là little dựa vào area. một cái nội tạng hay là một khu vực nhất định, hay là So một chức năng how nhất định. the question then becomes, how Vậy thì does câu it hỏi do đó all là these làm thế amazing nào mà things, right? reset lại đạt được những Well, cái kết quả tuyệt vời Age-Lock như thế? Reset is Thật ra powered thì by Age-Lock purple, Reset cung cấp bởi specifically cái sắc tím purple compounds và cụ called thể là những cái hợp anthocyanins. chất màu tím được gọi là anthocyanin. Anthocyanins are Và powerful bạn được nghe hồi nãy compounds thì that are found anthocyanin in là dark hợp purple chất mạnh berries and được black tìm thấy rice. trong những quả mọng màu And tím even though sẫm we và all know we trong gạo need to đen. eat a wide Và mặc variety dù of là fruits rất and nhiều, tất vegetables cả chúng ta đều biết rằng and a là chúng ta rainbow cần of ăn nhiều loại trái colors, cây và rau quả it và đa turns sắc màu. out that people Nhưng mà just hóa ra thì they mọi don't get người enough of these in vẫn their không có đủ diets. anthocyanin trong chế độ And ăn I uống thông bet thường của if you họ. thought about what you Và ate, thực tế trên you'd thế giới bạn biết probably không? have a hard time thinking of Thì something purple thật that you ra ate người every day. ta bạn muốn tìm ra I những know cái I thực do. phẩm sắc So, tím sẽ không dễ đâu các in bạn ạ. fact, the Trên average ở đây adult globally thật ra gets trên less thế than giới thì 25 cứ milligrams một per người day trung as bình part of their người diet. trưởng thành trên toàn cầu And đó that's các at chị, họ best. sẽ sử dụng chưa tới So 25 our mg mỗi research, of ngày course, shows trong chế that độ we ăn của really họ. need a lot more Và than như vậy đã that là rất cao rồi if các we're bạn ạ. going to get the Nhưng health mà nghiên cứu của chúng benefits tôi that cho we're thấy looking rằng for. thì thật sự người ta cần nhiều hơn So as cái part of liều our lượng đó research, để we có sức looked khỏe khỏe at mạnh. both the dose as well Chúng as the tôi nhận ra type of rằng phải anthocyanins. cải thiện cái liều And lượng it turns anthocyanin out that both make và a đạt tới really cái big hàm lượng difference tối in the ưu. results you can expect. Và các bạn có thể So chờ Age-Lock đợi những cái kết Reset quả mà chúng tôi đã chia provides sẻ hồi nãy. an exclusive blend of the Và đó là types of một cái công thức anthocyanins tổ hợp that are pha more chế đặc biệt effective at được sở hữu bởi supporting Nuskin. our Và body's nó internal hỗ trợ cho biochemical cả cơ thể của chúng processes, ta, đặc biệt là cơ and chế it chuyển hóa provides bên these trong. at a dose of Nó mang đến chúng ta cái liều 215 lượng tối ưu milligrams per chính day. là 215 mg trong mỗi This ngày. precise dose Và and chính the cái hàm lượng specific chính xác types này of và đúng anthocyanins loại in anthocyanin Age-Lock Reset, trong Age-Lock Reset when combined with khi mà nó healthy được kết hợp lifestyle với những cái choices, lựa is chọn how it sống lành mạnh supports a thì variety of nó có health thể giúp cho aspects. chúng ta hỗ trợ And this rất in nhiều khía turn cạnh của sức creates khỏe. a domino Và vì effect vậy thì nó tạo ra những cái of hiệu ứng healthy domino benefits which mang lại support your thêm body nhiều lợi ích hơn nữa cho sức biochemistry. khỏe. So Khi the net mà result những quá is that trình it sinh hóa trong helps cơ thể shift được you chuyển towards a sang healthier trạng mode. thái tích cực, If we look back at that spectrum, it's shifting chuyển towards the sang healthier cái side. cực mà chúng ta có những cái And just like we talked hoạt động about tích cực before, mang đến when những we cái make sự healthier tác động choices, hiệu our quả hơn bodies cho hệ are chuyển hóa more của chúng ta. resilient to the Vì vậy stresses thì of our như modern chúng ta có nói trước lifestyle. đây, khi mà chúng ta And đưa ra những cái Age-Lock lựa chọn lành mạnh Reset như vậy thì is chúng ta có khả năng phục hồi another tốt hơn choice that can trước help những cái us căng thẳng build this trong resilience cái lối sống to hiện đại. handle the stresses Chính vì vậy thì better, Age-Lock Reset là so lựa that we chọn have khác a để more giúp chúng ta có resilient thể xây body dựng những cái khả năng chống biochemistry. chọi với những căng thẳng này tốt hơn và do đó chúng ta có cơ chế hóa sinh Okay, so vững one chắc of hơn. the
things that really sets ageLOC research Và một reset trong apart những cái điều có thể tạo ra sự khác is, biệt of rất lớn course, ở our ageLOC success Reset quality process. chính là I'm cái quy sure trình you've 6S. all heard about Và tôi this tin là with các some bạn of đều our other biết Firmenich về cái tiêu products. chuẩn nghiêm ngặt của So 6S. I just want to start off by saying Và tôi muốn nói các bạn ageLOC rằng reset also iSOC follows the Reset success quality sẽ tuân process. thủ nghiêm ngặt quy And trình I'm going to 6S. give examples of Tôi lấy ví dụ ở each đây of các the bạn ạ, 6 về S's một trong and how it follows 6 them. bước của quy trình 6S này. So we Trong cái S rely đầu tiên, chúng tôi on nói our về rigorous sự success quality lựa chọn. process to Trong quá trình enable 6S you đó to be thì nó confident giúp that chúng you're ta, getting những the nhà phân highest phối, quality họ có một product sự tự tin possible. tuyệt đối trong việc chia sẻ những sản phẩm So here are a uống few trong cho mọi examples người. of how we've Ở applied đây it là to một cái ví reset. dụ mà chúng ta hiểu về First is 6S. selection.
Đầu tiên là tôi nói về sự With lựa chọn. age-lock reset, we've selected mà nói về types age-lock of reset, thì anthocyanins chúng that tôi are đã chọn more các loại effective at anthocyanin supporting có our hiệu quả internal hơn trong chemical việc hỗ trợ processes. các cái quá trình hóa học bên trong của This is chúng tôi. important because our Điều research này vô cùng shows quan that trọng bởi vì not all trong nghiên cứu thì chúng anthocyanins tôi nhận ra rằng have the same là không effect on phải this tất aspect cả of health. anthocyanin Second S is đều có tác dụng sourcing, giống nhau đối với khía cạnh sức and khỏe này. with age-lock reset, ở it trong age-lock contains reset anthocyanins that thì are chúng tôi nói về ideally cái chữ S sourced thứ hai from chính 3 là cái tìm cái superfoods, nguồn cung ứng. and that is Chúng tôi black tìm ra những currants, cái loại anthocyanin bilberries, and mà black có nguồn gốc lý rice. tưởng từ ba loại siêu thực These phẩm three như là foods are rich cái in quả lý chua đen, anthocyanins, cái quả which việt are what quất give them their và dark gạo nếp purple cẩm. color. Thì chính ba loại siêu thực The phẩm này third nó S rất giàu is anthocyanin, specifications. nó tạo được từ cái màu Age-lock sắc tím sậm. reset is carefully Cái chữ S tested thứ to ba ensure chính là it thông số meets về kỹ thuật. all of our Khi mà Age-lock specifications. reset So that sẽ kiểm includes tra things cẩn like thận để đảm bảo rằng appearance, nó soft đáp ứng gel tất weight, cả những cái thông số kỹ thuật how fast it disintegrates về when you cái cấu swallow trúc của it, dạng phi như thế nào, and về cái other trọng lượng factors của like viên that. nang, về cái thời gian hấp thụ trong cơ thể của chúng The ta fourth và S nhiều is yếu tố khác nữa. standardization. Cái S thứ Age-lock tư chính reset là is cái việc tiêu chuẩn hóa. standardized to Thì provide a Age-lock dose reset of được tiêu chuẩn hóa 215 để cung cấp milligrams cái liều of lượng the là exact 215 right type of mg anthocyanins các loại per serving. anthocyanin cụ thể cho mỗi cái liều Since lượng. anthocyanins are Bạn the biết không, key anthocyanin compound in là hợp age-lock chất quan reset, trọng trong it's Age-lock reset. especially Bởi vì important chính to cái make điều sure we're đặc providing biệt a quan trọng consistent amount là in chúng ta phải every đảm bảo soft rằng gel. chúng ta đang cung cấp The một fifth cái is liều lượng safety. nhất quán trong mỗi cái viên nang. Age-lock reset is Và cái thứ tested năm for chính là tính heavy an metals toàn. and contaminants, Chúng ta biết rằng là chúng ta phải and nghiên that's cứu in cả về addition những cái to loại our kim loại standard nặng battery of cũng như những cái hợp microbial chất tests as gây well. ô nhiễm bên trong And cái sản lastly, we phẩm. have Và bên cạnh những cái tiêu substantiation. chuẩn gắt gao khác về vi sinh vật. Age-lock reset Và is cuối cùng formulated chính là based khả off năng minh chứng. multiple published studies, Chúng ta đã được clinical studies xem rất on nhiều this những cái nghiên cứu lâm formula. sàng mà chúng tôi đã công bố về công thức này. So in Vậy thì addition bên to cạnh cái việc the tuân following the thủ cái success quy quality trình 6S process, there's thì several một other yếu tố key quan trọng khác differentiators được that thực sự tạo really nên sự set khác biệt age-lock cho reset Age-lock apart, reset. and that I feel like are worth mentioning. Và tôi nghĩ rằng nó xứng So đáng all để those được studies that I tự mentioned that hào và chia sẻ với substantiate các our bạn. formula, Chính là việc mà well, chúng that's tôi the đề cập reason về cái why công it thức để được took minh chứng. 7 years for us Chúng tôi mất to đến 7 research năm để nghiên anthocyanins cứu and về come out with this anthocyanin product. để có thể đưa ra sản phẩm tuyệt vời này. That's right. We did Thực- 7 years of thật sự đó các research, bạn, and 7 năm I think chờ. that's more than we did Tôi nghĩ with rằng age-lock đó use, là to be những gì mà honest, chúng or tôi lifespan. đã đầu tư So thời gian in nhiều hơn cả fact, we've Age-lock already rồi. got at least Vì vậy, 5 published studies by chúng the tôi time đã we có 5 launch, cái and nghiên that cứu number khoa is just học going to keep going up. đã được công bố với So thế giới và that's chúng tôi còn tiếp tục đưa ra a những very cái impressive nghiên number cứu of kết quả studies tiếp to theo nữa. support a single product. Bạn có biết không, đây là Another cái sản thing phẩm mà that có nhiều really nghiên cứu sets khoa học như vậy. age-lock reset apart is Và its quan trọng đó các bạn, exclusive thì formula một that điều nữa provides chính là cái sự khác biệt trong 215 Age-lock reset milligrams of là cái công thức an độc quyền anthocyanin cung cấp blend. 215 So as I mentioned mg before, hỗn hợp that blend is anthocyanin. black currant, Đó chính là cái sự pha bilberry, trộn and black rice. giữa quả lý chua And đen, it's not giữa something you can quả really việt find quất đen anywhere và gạo nếp else. cẩm. Mà bạn In fact, it's actually không really phải là thứ mà chúng ta có difficult thể to tìm thấy ở find bất the cứ nơi nào khác đâu. individual ingredients Bởi vì trên thực tế anywhere thì either. cũng khá khó khăn So để I chúng went ta có thể looking to tìm được see các if cái I nguyên could liệu try ở and những cái nơi khác. replicate it from products that are Cho available on nên the market, vì vậy thì các bạn biết không, and it was cuối cùng virtually impossible. đó chính là I thật don't know. sự quan trọng đối với chúng ta Very difficult, là especially to find any Age-lock products reset that contained black rice standardized chứa những cái anthocyanins. thành So, phần đặc biệt của thiên nhiên như thế. lastly, and this is what really matters to you, Và cái điều mà các bạn sẽ age-lock rất phấn khích reset ở cái is thông tin cuối targeting the cùng body's chính là cái internal khả năng mà biochemical Age-lock reset processes to nhắm đích support your healthy tập trung vào cái lifestyle. căn nguyên của It's những cái targeting the việc source khiến cho quá trình sinh because hoạt trong it's cơ thể built chúng ta on trở nên age-lock rối loạn. science. Đó chính là cái nền tảng mà khoa học Age-lock đã tập trung trong những năm So vừa let's qua. get down to the really nitty-gritty details. Vậy thì bạn How do cần we biết gì take thêm nữa về age-lock Age-lock reset reset? nào? Cách uống như thế nào? It's actually Thực very ra rất đơn simple. giản các bạn ạ. You just take Chúng 2 ta chỉ soft cần gels dùng daily. 2 viên nang mỗi ngày. It doesn't really matter Nó what không có time quan of trọng là bạn day, uống vào thời điểm just nào as trong long as you ngày. can take them Chỉ cần là bạn nhớ consistently. thực hiện nó Just và take a uống nó time một that cách đều works đặn, best for your nhất quán. schedule. Và nó mang đến một cái kết quả And if you want to take it mà bạn alongside kỳ vọng. other Pharmanex products, go Vậy thì for it. và nếu bạn muốn dùng nó với You lại can các see sản here phẩm a few of Pharmanex our thì favorite sao? complementary Hãy products. tùy duyên. So Bạn we've có thể got xem như đây là age-lock một trong những cái sản phẩm yêu R thích. squared, Chúng ta có thể bổ age-lock sung Lifespan, and lẫn nhau. Life Ví dụ như là Pack Era Bình shown. Phương, So, hoặc là for example, Inspire. age-lock R squared is Ví great dụ for Era Bình targeted Phương thì support rất for tốt cho energy việc and tập trung purification. vào cái gen về năng We've got lượng và thanh lọc. age-lock Lifespan, which is Age-lock going to Expand thì provide hỗ trợ systemic toàn support diện for cho healthy quá trình lão hóa aging. lành mạnh. Life Pack's Và going to Life provide Pack a thì cung cấp healthy một cái nền tảng nutritional dinh dưỡng lành mạnh. foundation. And then you have, of Và chắc course, chắn age-lock chúng ta phải reset, sử which is dụng going to Age-lock help reset
both the sẽ effects giúp of a chúng modern ta lifestyle. chống So lại những these tác are just a động few của phong cách sống examples of hiện đại. great products you Đây là can những cái pair ví dụ with mà các bạn có ageLock thể kết Reset. hợp những sản phẩm Honestly, you Farmex can với pair nhau ageLock Reset with any of our và Firmenich hãy thoải mái products. kết hợp. These are just a couple examples. So, Đó là những cái ví dụ mà tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn, có thể kết hợp thoải mái với okay. lại So Reset. speaking of other supplements, some Và of nói you về may những be cái sản phẩm thực wondering phẩm bổ sung khác của how chúng ta, ageLock bạn có đặt Reset câu hỏi là fits in làm thế nào mà and ageLock compares Reset with other có thể Firmenich mang đến cái products. sự phối hợp And hiệu that quả is a với các sản phẩm fantastic Farmex question. khác. Đây là một câu hỏi rất hay So đấy các to bạn ạ. answer it, Và tôi muốn trả lời I'm câu hỏi going to này zoom out a little thì bit chúng and tôi take a cần look at phải the phóng bigger chiếu picture.
một chút xíu và nhìn bức tranh lớn hơn. So when we look at our Khi mà health chúng tôi span, xem xét thời our gian sống in-house của con người, scientists have thì researched các khoa học and gia trong ban found nghiên cứu của chúng that tôi there are a lot of đã nghiên different cứu và variables phát that hiện ra rằng contribute to là có and nhiều cái influence biến our số health and wellness. đóng góp cho một cái sức So khỏe these are thể just a chất couple lành mạnh. examples. Nutrition Ví dụ science, như là khoa học về dinh which is going to dưỡng, include things như like là chúng ta vitamins nói về and những loại minerals. vitamin và những loại We've khoáng got chất. Hay antioxidant là khoa học về chống science. oxy hóa, That's the science of đó là các antioxidants khoa học and về những chất chống phytochemicals oxy from hóa plants. và các hợp chất từ thực vật. We've got cell science Chúng and ta có những wingspan khoa học về tế science, which look bào at different và các khoa factors học that influence cell health tác động and tới living cái sức khỏe younger. tế bào của chúng ta, There are giúp cho chúng factors ta that kéo dài tuổi influence thanh gene xuân expression or the và xem sources xét of những cái aging. yếu tố khác nhau ảnh hưởng đến There's sự a whole sống science sống lâu behind hơn. the body of Chúng science ta of có những yếu tố ảnh hưởng healthy các bạn weight ạ, đến sự biểu management hiện and gen của body chúng ta, composition. vốn là nguồn gốc của sự lão hóa. And there's a relatively Và newer chúng ta area cũng called có những cái khía cạnh microbiome tập trung science that you may giúp chúng have ta heard nghiên cứu về about. khoa học toàn diện về quản lý cân And nặng that's và thành phần cơ the thể. study Đúng of không? the Chúng ta nghiên gut cứu về hệ microflora vi or sinh, the về bacteria vi khuẩn that trong live đường in ruột our gut mà sống trong đường and ruột have chúng a ta big hoạt động như thế influence on nào the rest và of our cách mà chúng body. ảnh hưởng đến các khía cạnh sức khỏe của chúng So ta. these are just a couple Và đây chỉ là một examples trong of những cái ví dụ some of what về we những would cái mảng consider the lớn main mà đóng góp contributors chính cho to một a cái health span. sức khỏe toàn diện. The thing is, it's Vì vậy honestly thì not thành very thật mà nói các practical bạn biết không to ạ, create a thật single sự product that là không targets thể nào tạo ra một every cái single sản one of phẩm these để variables nhắm mục tiêu all at vào tất once. cả các biến số này được. So instead, we've Thay got vào a đó thì chúng variety of tôi sẽ products, có nhiều sản and phẩm they each target maybe nhắm two or three of mục these tiêu areas. đến 2 And this is hoặc going là to 3 let những cái you lĩnh vực pick the trọng yếu. products Và bạn có thể that tùy chỉnh hơn you cho cái are lĩnh vực mà bạn most đang muốn cải that are thiện targeting cụ the thể areas that you cho cái cơ specifically thể want to mà bạn support đang mong or đợi. the areas of your biggest concern. Và đó chính là cái So let's go through a few examples sự hiểu biết sâu sắc just to hơn. help Ở đây ví dụ các bạn ạ, ví dụ LifePack. give this bigger picture. Bức tranh này sẽ First bạn is hiểu hơn. LifePack. Khi mà nói về LifePack thì LifePack really nó tập focuses trung in on nutrition vào việc science and nhắm mục tiêu antioxidant vào khoa học dinh science. dưỡng That makes sense because it's và a khoa học chống oxy multivitamin, hóa. right? Điều đó là It nó provides cung cấp cho all chúng of ta những your loại essential vitamin và những loại khoáng vitamins chất and cần thiết. minerals, Chúng ta as có well thể as pha a trộn những cái phytonutrient dưỡng chất thực blend vật with với of khả năng chống oxy hóa. antioxidants. And that includes Và cái kết quả đó carotenoids, là which cái we sản phẩm mentioned này mang đến cho earlier. chúng ta những cái nền tảng dinh dưỡng And với chất you can chống see oxy hóa rất those hiệu reflect quả. in your scanner Và score if nó you take thể it hiện trong cái regularly. chỉ số mà So các the bạn đo trên result thiết bị is a ESPA product that helps provide về a healthy cái nutritional sản phẩm dinh foundation dưỡng đó bổ that sung complements và your nó lành mạnh như thế diets. nào. Our next example is Cái ví dụ HLOC thứ hai TR90, đó chính là which is, Exporter of 90. course, our breakthrough weight Đó là một management trong những cái system and sự body bứt shaping phá system về công nghệ để chúng ta that's kiểm soát về based vóc on dáng gene expression science dựa trên những cái khoa học and biểu also hiện gen healthy weight science. và cho Centers. chúng ta một cái It's cân a nặng lành mạnh. holistic approach Ở đây là một cái to tiếp weight cận toàn diện management that's going to về việc provide kiểm soát cân nặng của một người comprehensive support và nó hỗ for trợ toàn diện achieving a cho việc healthy đạt được cái body trọng weight lượng and shape. mà chúng ta kỳ vọng và cái vóc dáng cơ thể mà Since chúng it's ta providing mong đợi. more targeted support Vì vậy thì for nó a cũng cung cấp specific concern, cái mục it's a tiêu great và option một for mối quan tâm someone cụ who really thể. wants to Đó help là một cái improve sự lựa their chọn body tuyệt vời cho những composition người or shape. họ đang muốn cải thiện về tình trạng vóc dáng hay là cấu trúc cơ thể của họ. So next we've got HLOC Câu R hỏi tiếp theo squared. chúng ta có This R is bình phương focused không on ạ? cell science Nó tập and gene trung expression vào cái khoa học của science. tế bào và các khoa It học của biểu provides a hiện blend gen. of Nó ingredients cung in cấp cho R chúng ta squared một sự day pha that target trộn của and thành give phần trong targeted support for R2D cellular và hỗ energy, trợ mục tiêu cho năng and lượng a tế bào separate blend of và sự pha ingredients trộn in R phiên squared biệt nights trong to give R2D targeted hỗ support trợ for cho cellular cái mục tiêu đó purification. là việc thanh lọc tế bào. Một Next ví up, dụ we've khác got HLOC mà chúng ta Yspan. nói về I'm sure most of Espan. you are familiar Chúng ta with các this bạn product đều already, rất là but quen thuộc với sản phẩm it's Espan. going to focus on Nó tập trung 3 vào 3 lĩnh vực. areas: Đó antioxidant là khoa học chống science, oxy youth hóa, span tức science, là khoa and gene học về expression tuổi science. trẻ và khoa học về biểu So hiện it's gen. providing a Bởi unique vì nó blend cung of cấp cho chúng ta ingredients một that cái sự pha influence trộn độc đáo multiple của aging các thành phần defense mà ảnh mechanisms to hưởng đến provide nhiều cơ chế chống broad lão hóa spectrum để nutritional cung cấp benefits. một cái lợi dinh The dưỡng phổ result rộng. is, of Và course, cái kết a quả là chúng ta systemic nhận thấy được gì ạ? foundational Chúng support hỗ trợ for toàn healthy diện youth cho một span. cơ thể để kéo dài sự trẻ trung trong chúng And ta. lastly, we have, of Và cuối course, cùng HLOC chúng ta nói reset. về iStock Reset. But HLOC reset Bởi vì targets iStock 3 Reset areas as cũng nhắm well: đến 3 lĩnh vực. antioxidant Đó là science, khoa học chống oxy sources hóa, of đó aging, là cái and căn nguyên của microbiome. việc gây lão hóa và cái Its khoa học unique của vi sinh blend vật. of anthocyanins Đây chính là cái công helps thức pha support trộn your độc body's đáo của internal anthocyanin biochemical giúp processes. hỗ trợ các quá trình sinh And hóa since bên trong cơ thể của chúng anthocyanins ta. are Và antioxidants, anthocyanin they chính là also cái chất chống help oxy hóa improve và vì our vậy chúng cũng antioxidants giúp cải defense thiện hệ system, thống bảo vệ chống oxy and hóa they bên trong cơ provide thể a của chúng healthy ta balance of và good giúp and cung bad cấp cái sự bacteria cân in our bằng lành gut. mạnh So that's giữa where the cái lượng khuẩn microbiome tốt science và fits
season. hỗn xấu trong đường ruột. Và đó là lý do mà tại sao mà So khoa học as vi you sinh can vật see, lại có mặt each trong of nghiên these cứu này. products bring Quý something vị bạn có thể nhìn unique thấy to the rằng mỗi table, sản phẩm này đều and mang together đến they một really cái form trải nghiệm độc đáo a riêng biệt. portfolio of products Và that nếu chúng ta lets you cùng nhau thì nó customize tạo thành một to cái get danh mục rất là exactly hoàn thiện the support cho that you chúng ta want cái and need. kết quả, một cái cơ thể mà chúng ta mong đợi bởi So sản I phẩm công nghệ. know a lot of people Cho are nên thinking, tôi biết là okay, nhiều người well, sẽ how hỏi do I rằng, choose? làm thế nào mà How do I tôi know lựa what chọn, làm sao product tôi is biết rằng right sản for phẩm nào me, để right? phù hợp với tôi vào lúc này. It's actually perfectly safe to Chắc take chắn all of these products at sẽ the rất same time, an toàn, but phải là I an toàn tuyệt understand that đối nếu bạn that's dùng tất not cả. going to be the best Nhưng solution for everyone. cái giải pháp tốt nhất So you can cho mix một and người match nếu họ đặt based câu on hỏi your specific thì needs. nó dựa vào cái So nhu these are just a cầu couple cụ thể. examples Tôi lấy ví dụ of
simple questions Ví that dụ bạn you có can thể hỏi ask những câu hỏi yourself rất đơn giản, bạn hỏi bản to thân mình figure out what's để best tìm for ra cái you. nhu cầu mà bạn Things like, đang mong how's đợi your nhất. energy? Ví How's dụ your cái body về năng weight lượng and của bạn shape? hiện như thế nào? Do you need help Bạn with a modern nghĩ thế nào về trọng lifestyle? lượng Do và you vóc need dáng cơ thể của support for bạn? healthy aging? Bạn cần What sự about trợ giúp support về for lối sống healthy hiện đại không? diet? Bạn cần sự Do hỗ you trợ want về lão hóa targeted khỏe mạnh không? benefits Bạn cần chế độ dinh or dưỡng more thiếu dưỡng chất systemic? không? These Và are những all câu hỏi như types thế of này questions sẽ that can là help cái sự you dẫn and dắt your để giúp chúng customers ta tìm ra prioritize những cái ưu what tiên your mà real mình đang concerns quan tâm are so that you để can có thể get tìm được cái the giải pháp right phù hợp, combination of cải thiện. products to address those needs. Now, one of the most common Một trong những questions câu hỏi phổ that biến nhất I've been mà tôi asked nhận and được that you đó là might be sự asked so sánh too giữa hai are sản how phẩm. ageLOC Reset and Cái cách ageLOC mà TR90 ageLOC compare. Reset khác biệt với lại And that's a ageLOC great TR90 như thế question. nào? Đây là một câu hỏi rất hay các ageLOC bạn. Reset ageLOC focuses Reset tập on trung vào cung systemic cấp hỗ trợ support for toàn healthy diện cho biochemistry. quá trình sinh hóa lành mạnh. And that's your body's internal Nó mang đến biochemical processes, right? các quá trình sinh hóa bên trong Whereas cơ thể của các ageLOC bạn. TR90 is more Và ageLOC targeted TR90 support for thì body nó shaping mang and tính weight management. tập trung So these two chỉ areas are vào actually việc định hình lại vóc complementary. dáng cơ thể và quản lý cân nặng. Cho nên ageLOC Reset does bạn not đã nhìn help thấy you rằng lose weight. But ageLOC Reset không giúp it's bạn giảm important to cân. know that when Nhưng someone bạn biết starts rằng nếu một người TR90, dùng TR90 they're making họ changes to sẽ their bắt đầu eating có những thay habits. đổi They're tích making cực changes về to thói their quen ăn activity uống, levels. về mức độ That's hoạt all động part tích of cực the của họ program, right? như là một trong những cái yêu cầu And của when chương you trình đúng make không nào? those changes, Vậy thì those điều đó are có the nghĩa rằng same là những cái changes tác động we tích cực talked đó about nó that liên were quan đến quá healthy trình sinh hóa lifestyle trong cơ thể của changes họ. that shift you on Và that spectrum, on that health đó spectrum. là một sự lựa chọn về lối sống lành So mạnh those mà changes tôi đã can nói trước đây. also Và have nếu a ageLOC positive Reset được tích impact hợp on your trong body's đó biochemical thì nó processes. giúp cho người ta cái hỗ trợ And quá trình ageLOC sinh hóa Reset diễn is ra hiệu another quả hơn. tool to help support those same Vì those vậy same thì biochemical ageLOC Reset processes. sẽ giúp cùng So they're TR90 they sẽ end up chuyển dịch actually being cái very cơ chế chuyển hóa hiệu complementary, quả trở sang trạng but they thái work khỏe mạnh hơn. in Vì completely vậy different thì hai ways. sản phẩm này hoạt So động theo những cách hoàn toàn khác nhau. TR90 Và bạn targets có thể healthy thấy chúng body weight đang and hỗ shape trợ through với một cách supporting healthy tương quan như thế nào. metabolism, TR90 hướng đến maintaining trọng lean lượng muscle, và vóc dáng cơ thể and thông qua supporting quá trình positive trao đổi mood chất and lành mạnh willpower. và duy trì cân nặng, Whereas hỗ trợ tâm ageLOC trạng và ý Reset chí tích cực. helps support your body's Còn biochemistry ageLOC through a Reset healthy thì hỗ balance trợ of quá good and trình bad sinh hóa của cơ bacteria thể in the gut, và thông qua sự through cân bằng providing lành mạnh giữa vi antioxidant khuẩn tốt support, và khuẩn and xấu of có micro, course, hỗ trợ chống oxy supporting hóa our và các quá internal trình sinh biochemical hóa bên trong cơ thể. processes. So, Vì vậy, I just wanted to close out by saying tôi I'm muốn kết thúc phần so chia sẻ của excited tôi for you rằng guys to tôi get rất access là to phấn khích ageLOC khi Reset. nói về ageLOC It Reset. is a Đây là super một sản unique phẩm product. There's really rất độc nothing like it đáo, on the giúp market. khắc phục And và it's going to help with the effects of a modern giảm những cái tác động, lifestyle. những cái ảnh hưởng So, của lối sống hiện đại. thank Vì you vậy, again for rất cảm ơn joining me sự tham gia của tất today. cả các bạn. And I'm going to turn the time Và back over tôi to Wei Wei. xin mời Huy trở lại. Thank you, Rebecca. Xin cảm ơn Thank Rebecca. you so much for sharing Cảm ơn with rất us nhiều về phần more, chia a sẻ little với bit tất cả chúng more tôi about the product. về I cái sản know phẩm tuyệt vời này. Tôi biết rằng that we need some time to chúng ta cần really một cái thời gian digest để có the thể hấp thụ information that we về have thông tin, về today. kiến thức mà But chúng ta có while được you trong are ngày hôm nay. presenting, we have Và trong already phần chia received sẻ quite a của few các khoa học gia questions in the thì chúng tôi chat có một and vài câu hỏi Q&A. trong So cái my team is phần hỏi đáp. organizing those questions for Và me, and we have received ban tổ some chức already. thì We're đang gonna sắp xếp lại những câu spend hỏi the đó. next few minutes to Và chúng tôi sẽ answer dành một vài this phút cuối question cùng that we để có thể received trả lời cho chúng tôi during những your cái câu hỏi presentation and Mark's trong phần presentation. chia sẻ của tôi ngày hôm nay, đúng không ạ? And if we ever run out of time, don't worry. Và Please chúng ta still không send those bị questions quá to giờ us. đâu các bạn We'll ạ. Các get bạn them đừng có answered lo rằng by chúng ta our sẽ hết local giờ. trainer. Các bạn hãy gửi Okay. câu hỏi cho chúng tôi. So, Chúng tôi có thể chia sẻ để đáp lại các Dr. bạn. Mark, are you still there? Đây là câu I hỏi know của it's tiến sĩ Mark getting Mallet. very late. I'm there. Hi. Và tôi biết rằng bên Mỹ đã Sorry. rất là khuya rồi, Okay. rất là xin The lỗi. first question I have Và rất is cảm ơn. why is Câu hỏi metabolic health là tại so sao cái sức khỏe chuyển hóa important? lại quá quan trọng? Yeah. Just let Bạn me biết không? preface this. Tôi giải thích như thế này nhé. I remember 25 years Tôi ago, nhớ we 25 started năm trước talking about khi mà chúng tôi antioxidant bắt đầu nói về science. khoa học And chống oxy man, we hóa. had a lot of basic Lúc đó questions chúng tôi có because rất nhiều câu people hỏi thought, rất cơ bản this mà is mình nghĩ a rằng crazy new area. đây là You're một talking trong những about cái lĩnh vực free kinh khủng. radical biology Khi mà and nói về gốc electrons tự and do, khi nói về I điện know tử, it's tough at tôi biết rằng first, but this will start to sink in. chắc chắn Just keep studying and nó sẽ rất learning là and lạ lẫm lúc asking đầu, questions. nhưng mà mọi người sẽ bắt So đầu the hiểu hơn question again, và why đón is nhận nó metabolic health so về sau. important? Khi mà I câu would hỏi tại just say sao that chuyển hóa là quan trọng đến như vậy, a good example is that một cái ví dụ really rất quan what trọng, it's saying is hay ở your đây, body's khi mà nói rằng biochemistry healthy with all of the khi mà chemical cái hệ chuyển reactions hóa and trong cơ things thể that của are bạn, going on những in cái your sự body? tương tác It's super hóa important sinh sức that khỏe they're của all bạn going the right direction. đó có đang And hoạt động and theo cái định it's hướng really
hay like, không? Hay là nó đang giữ okay, mất so cân we bằng? know it through sort of the Khi test that I shared Chúng ta with biết được you cái chuyện đó and thông qua more. những cái xét nghiệm It's tôi nói các bạn almost hãy like a về crystal trên vân ball tay into your họ sẽ future. xét nghiệm. If you can make Thì sure that your nếu body bạn có thể biochemistry chắc chắn rằng is tất cả healthy những cái now, cơ chế hóa sinh then trong cơ thể của bạn it's going đang diễn ra to theo hướng help đúng đắn, you protect your organs thì nó sẽ and giúp bạn do bảo all vệ sorts nội of tạng things của that bạn maintain life và cũng giúp cho bạn duy into a trì healthy cái future. chất lượng cuộc And sống that's tích what cực we're all about, và right? một cái Health chất lượng sức span. khỏe về lâu So dài. not how Và long điều you đó live, cũng but giúp cho how bạn có healthy một you are cái all thời the gian days of sống your life. hiệu And quả.
và You tích cực know, hơn. Rebecca shared that there are a lot Như of Rebecca approaches có to nói this, rất nhiều but cách this tiếp is a cận mà chúng very tôi đã ứng important dụng one. trong It's the Exo next Reset. very important piece of the puzzle. Đó là một trong những cái bức tranh rất quan trọng mà cần phải được lắp vào sức khỏe mạnh Thank của you, chúng ta. Mark. Thank you. Xin cảm ơn Mark. Okay, the next question I have Câu is hỏi tiếp for theo. Rebecca. It's more product Rebecca. related. Về những cái câu hỏi liên quan đến Will sản phẩm. Reset be able to help in the SCS score? Reset có giúp tăng That's a chỉ số fantastic SCS không? question. Một câu hỏi rất So hay. SCS score is really số a S3 reflection of our đó skin là sự phản carotenoid ánh score. That's what về cái SCS khả năng stands for. chỉ số It's a carotenoid trong measure da of skin trong máu của chúng ta. carotenoids. And so Carotenoid it's primarily going to change when we nó sẽ increase our intake of carotenoids. thay đổi. HLOC reset Chỉ số is sẽ not tăng cường khi chúng ta sử dụng rất standardized to nhiều cái carotenoids. lượng It's standardized to carotenoid. anthocyanins. Và So khi nói về we anthocyanin wouldn't đây, anticipate a significant change. chúng ta sẽ mong đợi không mong đợi possible, cái sự thay but đổi lớn, it's not something that we nó có would thể expect sẽ for tăng, sure. nhưng mà nó sẽ không phải là Thank một you, cái sự Rebecca. chắc chắn. And okay, relating to anthocyanin, what is Cái so đó về unique anthocyanin. about our blend? Tại sao cái And công thức are there anthocyanin của any chúng other ta competitors out there lại with rất the khác biệt same với lại những công thức profile? anthocyanin của những đối thủ cạnh tranh trên thị It's a trường? great question. Câu hỏi rất tuyệt vời. There are other products on the market Có những that cái sản phẩm khác contain trên thị trường, anthocyanins. họ cũng đang nói So về I don't want to anthocyanin. pretend that we're the only one, Tôi because không we're nói not. rằng là chúng ta là But công ty most duy of nhất, them are going to be nhưng mà much lower phần lớn dosage. tất cả những cái So sản there's phẩm really anthocyanin two đó things thì that cái make liều lượng ours rất thấp, unique thấp and hơn rất nhiều. set us apart Có from hai the điều mà tạo ra competition. sự khác biệt của chúng The ta với first những is đối thủ cạnh tranh. dosage, of Thứ course, nhất là về standardized to cái hàm lượng 215 là milligrams per day. 215 mg là cao And the nhất second và tạo sự khác is biệt what rất Mark lớn. was Thứ talking hai, about before, where we're đó là picking Mark very có nói specific khi mà types chúng of tôi lựa anthocyanins chọn that hàm lượng we know anthocyanin are nhưng more mà đúng effective loại for supporting anthocyanin these internal hiệu quả biochemical hơn và mang đến cái processes. hiệu quả chuyển And đổi that's not về something cơ chế you'll chuyển hóa get bên trong from là thứ mà chúng competitors. ta They're không not thể tìm được making ở bên that ngoài. distinction. Không có thủ cạnh tranh nào có thể đạt So- được hai cái yếu tố khác biệt này. Thank you, Rebecca. Cảm Hey, ơn Rebecca. Mark, I have Did a we say question. one more thing? Here's Rồi, muốn something thêm một cool, điều. Wei Wei. I don't know if we shared this with you, Tôi but muốn you chia know, sẻ we điều này. understand, you know, Chúng the tôi hiểu rằng chemistry that we did was so cái new công that thức we chúng tôi được actually sử dụng discovered new nó rất là mới. anthocyanins. So we Là những cái loại discovered, hợp chất you anthocyanin know, mới. that Và cái delphinidin and là có hai loại anthocyanin, là that ethidine cyanidin are most effective. But là did hai you cái know loại hợp that chất mà hiệu we quả nhất also trong discovered a anthocyanin. new anthocyanin molecule, and we actually Và chúng tôi phát have hiện the ra các privilege phân of tử naming it. And hiệu guess quả what nhất we của called it? anthocyanin. New Và chúng tôi skinidin. vẫn So đang đặt actually, cái there's tên going to học be a đó là molecule in niskinidin. our product. Đây là cái It's, phân you know, it's tử part of that khác biệt family of trong sản phẩm của chúng anthocyanins, and ta. one of Nó them cũng is là thuộc called new họ skinidin. anthocyanin, Isn't that nhưng mà cool? trong quá trình nghiên cứu thì chúng tôi mới tìm ra Are nó. you joking or is this for real? Oh, this is Không serious. biết là ông đang nói đùa không hay là nói thật. I thought Không it was biết a sao. joke. Okay. You haven't shared this with us. Okay, give us more không có đủ chưa information được. once you Yeah, have Sẽ we có will bên ngoài. publish the study, and when Chúng the study tôi is sẽ published đưa ra and cái you will see cái that nghiên cứu name, này. we will Kết share quả it này, with you. chúng tôi sẽ đặt Oh, tên thank nó you so cho much, cái thành Mark. phần. I thought Hay quá, rất tuyệt vời, Mark ạ. for one second, for one split second. It's like when you Wow. find a new Khi mà star, bạn you can name it tìm right ra after your những girlfriend cái or something. So that's thiên what hà we did. mới, những cái khám phá mới bạn sẽ Thank đặt you so tên cho nó much. đúng ạ. Please share Trong with us trong once nghiên you cứu have này the chúng tôi cũng tìm ra nó. Và chúng Okay, sẽ đặt tên cho nó. Mark, I Mark, have a few questions. I think tôi có một Rebecca, câu hỏi you can khác. also Rebecca answer this. cũng Okay, phải trả lời được. maybe for Mark first, how would you explain Mark trước or nhé. share about Ông có thể giải thích age-lock reset về in age-lock reset. one sentence or a Giải thích few nó trong pointers? một câu thôi. Hoặc là If you only Yeah. một vài get điểm thôi. 10 seconds, Nếu ông chưa một câu để mà nói. how would you explain that? One sentence, you know, that's câu nhé. asking a lot. So let's pretend that you're in an elevator and you're going hãy up giả bộ more ra là than bạn one đang floor, đứng trong maybe thang máy. two floors. Và người ta hỏi bạn, you know, bạn I tới một cái tầng 2 và người ta hỏi bạn didn't have much reset là cái notice gì? to do this. This is something that distributors are really good at, but Đây là I'll cái mà have a chúng crack ta- at it. So cái I này would phân phối say phải rất for giỏi về years, điều này các bạn. scientists have learned that stressful modern trong lifestyle nhiều năm nghiên impacts cứu all of our body biochemistry. là cách New chúng ta skin hiểu scientists về have cái discovered phong that cách hiện đại certain nó tác động purple đến compounds cái from nature cơ thể can như thế help nào. reset Thì your New Skin body đã tìm ra những cái công thức biochemistry hợp chất or your tím metabolism để to mà a tái thiết healthier lập lại state. cái So cơ chế that's chuyển hóa trong cơ one thể của chúng ta. attempt, right? Cho nên đó là một câu. You might also, Bạn cũng có thể there's nói another approach. Like there's always một cách tiếp more than cận one khác. approach, right? So Chúng you ta could có say những cách tiếp cận our mà new bạn skin thấy nói, scientists spent các 7 khoa học gia years trong New Skin studying chúng tôi đã dành 7 human năm metabolic health, để nghiên cứu về and we chuyển hóa found trong cơ thể 3 người superfoods và that tạo ra contain 3 cái hợp chất 215 đặc biệt milligrams của of thiên nhiên anthocyanins to support để your tạo nên công thức đặc metabolic biệt health. anthocyanin So để có thể thúc đẩy there's a few ways of chuyển doing hóa it. trong cơ thể của chúng ta. You know, Đó what là we những cái cách tiếp find cận is khác that nhau. we share the Nhưng chúng tôi nhận science, ra rằng chúng tôi and chia sẻ that về khoa học, the về công nghệ. distributors, you guys, you Thì các leaders nhà are so phân phối, good at các bạn rất crystallizing giỏi this down trong to việc đó something là that cô works đọng
cộng for tất cả những you. thông tin khoa học So một cách don't đơn giản. just, Cho nên đừng, I've given you two ideas, tôi cho but bạn hai you cái ý guys tưởng như thế, usually nhưng make bạn it có so much thể sáng better tạo, than us. bạn có thể làm tốt hơn Keep tất cả khoa học studying gia chúng tôi. and, work Hãy tiếp out tục what học works hỏi, best for tìm you. kiếm và nghĩ ra các cách tốt nhất Thank cho you, các bạn. Mark. Rebecca, Cảm do ơn you want Mark. to try that as well in a sentence or a few Rebecca, pointers? chị có muốn thử không?
chia Oh, sẻ về that's a reset hard trong một one to câu. top, man. Thật sự rất khó đấy các bạn à. I mean, with so đấy. much science behind a product, Có it's rất nhiều really khoa học tough to explain phía them sau một in cái sản phẩm one tuyệt vời như sentence. thế, But nhưng mà để it's tóm okay. được trong một We câu. we Nhưng mà nếu không được thì thôi, try. không sao Maybe cả. we should Chúng ta run có a thể competition nghĩ or về a nó. campaign. Chúng ta có thể What's the campaign, best? Sometimes you thi can đấu. ask a question like, Đôi I khi bạn love có thể what đặt những câu hỏi. Rebecca's presentation Tôi shared rất thích with cái us. phần And trình so bày it của would Rebecca focus hồi nãy. on the stressful Tập lifestyle. trung So I might vào say to cái people, áp lực của cuộc sống hiện do đại. you think Bạn có nghĩ that rằng your stressful lifestyle might cái be cuộc sống impacting your health some way in căng thẳng như ways hôm that nay you don't even see? nó sẽ tác động đến And cơ thể then của you bạn can theo say, các cách mà thậm chí bạn yeah, không it's thể nhìn thấy true. được. Scientists just Đó là đúng discovered chính that, xác. Khoa and học our khám scientists phá discovered ra rằng some những help cái from khía cạnh, nature, những cái vấn right? đề Something along those cái lines. sức khỏe của chúng ta. Thank you, Mark. Đúng không? Và những cái giải pháp từ thiên nhiên. Welcome to the marketing team. Và chào mừng Mark đến với lại bộ phận marketing. Thank you. Okay, moving on. I still have Câu hỏi a tiếp theo few các more bạn. questions. Không phải câu hỏi Okay. nữa. Mark and Mark Rebecca. Và Rebecca. What's the difference Sự between khác the biệt anthocyanin giữa in anthocyanin H-Log Reset và and H-Log Reset Y-Span? và Y-Span? That's a great question. Một câu hỏi rất hay. So Y-Span actually doesn't have Y-Span a ton of anthocyanins. It không does có have a few. anthocyanin và nó không If có you giúp think bạn. about it, it has purple corn in it, and Bạn that có is bắp tím thôi. standardized to anthocyanins. Nhưng mà nó không So you're getting có some from there, một cái dòng but sanin it's a much đặc lower biệt dose như because là that's not the Reset main focus và of the nó ở product, cái liều right? rất thấp. So chúng ta không tập you'll trung get về a little bit of anthocyanin the trong same Reset. benefit, but if you Nó want có all the benefits, một cái màu sắc you tím giống nhau. gotta take Reset. Có một ít cái lợi ích giống nhau. Yeah, I Nhưng would mà add hai to cái that trải and nghiệm just hoàn toàn say, khác biệt. yeah, Và tôi muốn what thêm một chút Rebecca xíu said is all about về the thông tin của dose. Rebecca. So purple corn anthocyanins, Bắp tím we trong first Reset. learned about how amazing they were at tickling gene expression, and Bạn that's biết why nó hoạt it's động hiệu quả như thế part nào of the many trong ingredients that is in việc use biểu hiện span. gen khi mà But kết hợp again, cùng với it's những all thành phần about khác. the dose. Nhưng So nó focusing in liên on quan đến that, cái liều we've lượng got các a bạn. much more powerful dose, Và and chúng ta có những cái anthocyanins liều are mạnh the mẽ hơn rất nhiều superstar trong of the Reset anthocyanin, product giống như and, là một trong and những cái sản impact phẩm siêu metabolic sao health. So it's về all about the chuyển hóa dose. khi mà nói về cái Thank liều you, lượng Mark and anthocyanin. Rebecca. Yeah, I Cảm ơn have a Mark và cảm question ơn here. Rebecca. Both of you can also chime in to answer. Các bạn có thể Mark, you talk quý vị about the giải thích cho chúng microbiome tôi studies that we về have cái hệ vi sinh with trong cơ anthocyanin. thể. Do we Chúng ta still nghiên take cứu về probio anthocyanin. PCC Chúng ta có cần if uống we tiếp are tục already probio taking H-Log là Reset? sản phẩm về khuẩn đường ruột của Yeah, Nuskin hay không? that's one that Yes, I câu think hỏi. is a great approach. Đó là một And it cái does tiếp actually cận help rất to đặc highlight biệt. the difference between Chúng ta cần those phải two nhấn mạnh sự khác biệt approaches. giữa So sản phẩm we probio want và really healthy Reset. microbiome, right? All those friendly probio bacteria in mang our đến GI tất cả tract, những cái everyone's khuẩn có lợi cho unique, đường ruột and you want it to be healthy. và cho nó So khỏe mạnh. probio approach probio is to actually introduce thật more ra thì of a cung very cấp thêm healthy strain of những bacteria cái into the dòng gut. So khuẩn có lợi probio cho đường ruột. PCC is Cho nên live, probio friendly BCC bacteria, là and cung it's cấp really cái khuẩn good, có lợi especially if you have upset mà stomach, chúng or ta cần thiết if trong you cái go to a new đường ruột country của and the chúng ta. food is different, Đặc and biệt ở những quốc it will gia help hiện your đại khi body's mà cái thực phẩm đó làm microbiome to tiêu adapt. diệt những So cái it's a really lợi good khuẩn. product. Cái The là sản phẩm để bổ anthocyanins, sung the way cái that khuẩn they có lợi. Còn impact is different, anthocyanin right? These are not live tiếp cận hoàn toàn khác biệt bacteria. các bạn ạ. This Đây is không more phải là like a những cái very khuẩn có lợi potent fertilizer. mà So it là turns cái out that môi the trường tích bacteria cực in the GI để tract mà actually tạo cái sự feed sống on these cho những anthocyanins. cái khuẩn có They lợi. break it down, and as Như part là of khuẩn that, có lợi they này also grow more healthy, nó có thể and phát they triển lành mạnh excrete hơn compounds that actually và có become thể the tạo ra những cái major hợp chất energy có lợi source for the cells that để line the giúp cho gut. chúng ta So it's kind of more like a những cái tế bào, những cái fertilizer, mô trong đường ruột and được hấp thụ những chất the tốt hơn, probio được tiêu hóa tốt PCC hơn. is more like, Cho nên if you sự think khác of biệt a giữa lawn, you're spreading probio some PCC more healthy lawn seed là there. mang thêm Different nhiều approach, cái but khuẩn có they lợi. are very Đây là hai cái tiếp cận complementary. hoàn toàn khác biệt nhưng mà nó có thể bổ trợ cho Thank you, nhau. Mark. Rebecca, Cảm ơn anything Mark. else to add? Rebecca, chị có muốn thêm gì không nào? I think Mark covered it all. Tôi nghĩ rằng Mark đã nói tất cả rồi. Thank you. Xin cảm ơn. Okay, I still have good. But before that, Mark, Nhưng mà I trước have khi- remember the donut story that I told you. Tôi có nói về câu hỏi về Yeah. donut hồi nãy, bánh donut Okay, Okay, đó. so hit me with that question. Okay, Hãy nhắc tôi câu hỏi hồi nãy nhé. I know Câu hỏi I đó. shouldn't take Tôi biết rằng McDonald's or là Kentucky Fried tôi không Chicken, phải là but không nên ăn nhiều I McDonald's have a hay là soft gà spot rán. for fried chicken. Nhưng So mà tôi rất là mê gà especially rán. during this Đặc biệt stressful time, là I trong want cái giai to đoạn stress như satisfy thế này, myself and make tôi myself muốn happy. thỏa mãn cái Sometimes cơn thèm của mình. occasionally, Đôi once khi maybe thì tôi once cũng or mua 2 một weeks, hai cái I đùi, một hai will cái cắt I will đó want tôi to ăn. eat fast food. Chứ tôi So không you ăn mentioned a while ago thực phẩm in nhanh, the nhanh. graph about Nhưng mà tôi nhớ after cái eating sơ đồ that hồi nãy donut mà or ông nói unhealthy junk food, đó our là sugar ăn level donut actually hoặc spiked. là những cái So can I thực phẩm immediately pop reset 2 rất là nhanh. capsules? Thì It tôi will có help thể me
uống stabilize and go để back mà to có thể normal. Sorry, I know this is a cân bằng để mà technical dịch question. chuyển I'm glad cái you hàng asked quay it lại because cân I bằng được think không? that you Trừ khi bạn hỏi với tôi rằng you've known our customers and bạn biết distributors khách and hàng brand của affiliates chúng for ta, so long, you know bạn exactly biết họ where đủ they're lâu, going to go with bạn biết this, rằng là right? họ sẽ ăn And những loại you know, thực phẩm it's thức ăn nhanh human đúng không? nature to kind of Thật ra want bản a chất của quick con người thì fix. So chúng my ta muốn first lẹ, nhanh chóng.
answer would be, Cho nên tôi muốn trả you lời know, này, think đó about là that hãy nghĩ continuum that Rebecca showed us. về And cái so we dãy want to, phổ you know, mà it's not Rebecca just có nói about vậy. the supplements that we Reset take, không but phải our chỉ là một cái sản phẩm lifestyle. bổ sung. If you're doing Nhưng mà all chúng ta of uống một these lần. things, then you're going to Khi be mà chúng much ta, more resilient when it's Kentucky sử Fried dụng Chicken reset, night, you know, chúng ta Friday có một night cái khả date năng night, and I chuyên cố love có it. một cái ý chí mạnh mẽ But hơn để mà chúng ta but có you thể know, dịch so chuyển long những cái term, thói it's quen sẽ better tích to cực sort hơn. of Để từ be đó thì cơ thể giữa hai preventive, chúng ta and trở then nên it's okay. You're tích cực enjoying từ your trạng thái life, and occasionally gây you can hại have trở thành food tốt that's hơn. high Cho fat nên and chúng ta có crazy thể dripping ăn with những cái delicious sản chicken phẩm fat. You know, mà gây hại I cho love cơ thể it chúng too. ta. But you know, I was Không thức ăn thinking nhanh. that Nhưng mà study that tôi we nhận ra rằng did là cái show nghiên cứu chúng tôi that thực hiện those nhận ra students who are rằng healthy that had a high fat meal, which is very những much người like Kentucky Fried ăn Chicken, lượng mỡ rất cao, nhưng they chúng tôi took the vẫn kết hợp sử product dụng with the meal, anthocyanin. right, Rebecca? Khi mà sử And dụng so cùng với it lại was thực just phẩm, it was an acute thức ăn study, nhanh, and vân vân. it showed that even then, as Chúng they tôi có took nghiên cứu it, 15 you xem know, with the meal or before để the giúp họ meal, hiểu rằng nếu họ dùng maybe với it lại wasn't trong lúc after, ăn but it was hoặc là before trước lúc or ăn hoặc là with, sau lúc ăn, it helped. nó giúp I đỡ don't rất like nhiều. to encourage sort of, Tôi không muốn you rằng là khuyến know, khích các bạn lạm dụng changing your nó, habits to be unhealthy rằng all the là time, but thay that's đổi okay cái to thói quen trở occasionally nên do it. Remember, you không lành mạnh build bởi vì bạn biết có resilience. sự bảo vệ của The reset. product and the Nhưng mà tôi lifestyle muốn các will bạn help build the hiểu được resilience so rằng that you là can reset enjoy kết hợp với a sự little thay bit thay more đổi phong cách guilt-free. sống thì mang đến cái kết quả rất ấn tượng. Okay, I can have my cheat day, Rồi, but tôi I có thể just hiểu được have những, to tôi có thể I có take những my ngày xả láng như thế. reset Nhưng mà tôi biết rằng Wispan tôi sẽ and được bảo vệ, all tôi sẽ the có other products Wispan I'm và currently. tất cả những cái sản phẩm Thank công nghiệp you. trên khác. Xin cảm ơn bác. We have comments to say more cheat days Chúng ahead. ta có Okay, so còn có những cái ngày mà là nói xạo nữa. More cheat days Không ahead. phải tôi không nói xạo For mà you tôi to Not too many. nói thật. Not too many. many people. Đừng có quá nhiều ngày như thế nhé. Okay, back to the question. Okay, Trở lại câu hỏi. what is the benefit a person Cái lợi can ích get mà một người có thể after nhận they được consistently sau take khi mà age họ lock sử dụng reset? age Is lock there reset any một cách đều instant đặn? benefit that the Có person những cái kết quả lợi ích will tức experience thời mà họ sẽ trải nghiệm ngay lập or tức không? reset? Rebecca and Mark. Khi Yeah. hai khoa học gia, That's a great question too. câu hỏi rất hay. So, I mean, everybody's going to be a little bit Tôi biết rằng different. tất cả So, mọi người best way to thể know trạng họ what khác kind of nhau, benefit you'll see hoàn is cảnh nó khác to nhau. try it and Tôi see nhìn thấy for những kết yourself. quả tức I thời don't nó sẽ want hơi to khác nhau. promise anything Nhưng mà tôi không muốn because đưa ra những cái lời hứa there is mà tôi muốn các different. bạn hiểu được là Everyone's mỗi cơ thể chúng ta individual. khác So, nhau, mỗi thể trạng we khác would nhau. expect Nhưng you to mà start chúng seeing some ta benefits có even if thể you've just kỳ taken it vọng for những a cái short time. kết quả Like that study Mark trong ngắn hạn có referenced, thể like có được. we Giống như studied it after khi even mà chúng just a tôi nghiên single cứu dose and saw họ some sử dụng benefits. cái liều But we also saw greater trong ngắn hạn. benefits when you took it Nhưng mà longer tôi cũng nhìn thấy term. được So những cái kết quả I trong ngắn hạn would still và những recommend cái sự thay taking đổi it trong consistently. dài hạn. Nhưng mà tôi vẫn khuyên rằng là Thank muốn you, hiệu quả Rebecca. tốt hơn hết, hãy Anything dùng to lâu add, dài. Mark? Không biết bác có Maybe, muốn you thêm know, gì so I không? was just, you know, Có as thể. we've known, as we've gone through, Khi mà chúng ta you nói know, many years of doing this, Rebecca as well as về sản myself phẩm and the rest of trong our rất nhiều team, năm trong bộ phận nghiên cứu, you know, one thing that's bạn very biết không, một common điều amongst mà rất là phổ individuals biến around the world is that they trên often khắp thế sort giới of talk about là chúng ta GI thường nói issues, right? về It's one of the most sự common sort cải of thiện của đường tiêu for hóa healthy people even to ở have những that người khỏe impact, mạnh, whether they thậm chí feel bloating và họ or cảm giác things đầy like that. hơi, đầy So bụng. people are actually quite sensitive Thì to thật various ra mọi foods that người they eat. sẽ I nhận thấy sự expect thay đổi khi that họ ăn những since loại this thực phẩm họ đang ăn. works through the microbiome and has an impact on Họ gut sẽ thấy health, sự thay đổi that's khi where mà people những may, cái if they're thuận going to lợi experience hoạt động immediate trong cơ thể effects, của it's họ. probably going to be Dĩ nhiên in cái that kết quả area. tức And in thời fact, thì sẽ thể you know, we hiện got nhanh a chóng new hơn assistant on ở our khuẩn có lợi floor, và đường tiêu and hóa. she hasn't taken very many Pharmanex products. And I said, Nhưng mà well, chúng tôi có you những know, người họ here's chưa the hề sử latest dụng one, try Pharmanex. this. And about a Gần week đây thì later, chúng she tôi came đã and sử she dụng said, you didn't tell Reset. me I was going to feel this. Like, I feel so much better. Và, So, you và know, họ nói as là thật ra họ Rebecca không hề bị said, bệnh nhưng mà everyone's họ sử dụng một different. cảm We giác can't là always chất là khác hơn. promise. We Chúng tôi love không to bao be giờ able to dám produce a product that hứa not only is a good về cái kết quả investment cụ for thể the nào cả. future, you know, Nhưng like tôi you're xin chắc saving chắn for rằng your retirement, but khi you know, you mà don't sort họ of tiết see the kiệm cho benefits, về but hưu, you know họ it's không good tiết for kiệm you. sức khỏe đi. That's what a Bây giờ lot họ of dùng our Reset để products mà are tiết kiệm like. sức khỏe qua We trong love tháng it when mỗi we ngày. have a product that Và people khi chúng ta sử feel dụng nó, straight chúng nhận thấy những away. cái sự Not chuyển đổi bên everyone trong. does, but Họ I cảm think nhận ngay lập some tức, of không your là tất customers cả will sẽ nhận feel that. cái kết quả ngay lập tức, nhưng So I'm phần looking lớn sẽ forward to có. hearing from Chứ you. tôi rất mong đợi cái sự phản hồi của Sure, các bạn we'll trong send ngắn you hạn. our testimonials. Tôi sẽ chia sẻ với lại Thank you, Mark. Mark về cái Okay, câu chuyện sản phẩm của chúng tôi nhé. questions Câu on hỏi tiếp theo.
can we recommend? Chúng ta Okay, có thể- basically, about age. What's the minimum age for recommending age lock cái reset? tuổi And if I were to mà người ta recommend sử dụng được age lock age lock reset to reset, teenager, can I có just thể cut cho it thanh thiếu niên dùng by được không? half in one soft Có gel thể là giảm một nửa đi được a không? day? Thay vì hai Okay. viên thêm một viên được không? I'll take that one. Ok, tôi trả lời câu So hỏi này our nhé. official answer is that Câu we trả studied lời and của chúng ta formulated it for adults over là chúng 18. tôi thực So hiện cái nghiên that's cứu the này official answer. cho người trưởng thành. Đó Since là anthocyanins are present đó là cái thông tin in truyền thông. a diet rich in fruits and vegetables, Anthocyanin I là personally don't think there would be any safety concerns with having cái a công thức teenager take one không soft có gel a phải day. qua ngày do
but Tuy I nhiên, have to officially recommend running nhưng it mà past đối với your tất cả doctor các just bạn, to be sure. đó là những cái thông tin mà cung cấp Thank ở trên you. truyền thông thì phải Thank dành cho you. người trưởng thành. And this question, who would you recommend to take age-lock Không reset? biết là ông I would say sẽ khuyên everyone. ai là người phù hợp nhất để dùng age lock Yes. reset. Tôi nghĩ là tất cả mọi người phải không ạ? Who would Yes, you everyone Yeah, above chính xác, 18. mọi người, Yeah. mọi But người. but if you want like Nhưng mà specific nếu examples bạn of muốn có people một that cái I việc cụ think thể would be với like những người mà tôi nghĩ maybe rằng extra interested, họ có những cái kỳ vọng, like Mark said, people ví dụ như Mark who nói, have maybe a những chronic người history of gut họ có những problems bệnh mãn tính, might be extra interested in this ví dụ because là it đường does tiêu work through the hóa, microbiome. hoặc là những I've cái vấn heard a đề few về testimonials vi just sinh vật trong cơ from thể của họ, people at the office who hoặc là những have người họ sống taken ở it in văn that phòng, situation and said it's been really họ great for sống them. ít vận động, People who họ stress, maybe just have an extra stressful những người họ sống trong một lifestyle cái môi trường rất là stress, rất là áp lực, or who are extra concerned hoặc họ about có those những biochemical cái processes. quan trọng về cái cơ I chế think chuyển those hóa hay là groups hóa of sinh trong cơ thể của people họ, maybe are extra good thì to target, họ là những người mà có thể would want to cần target thiết those hơn. problems with this product. But as you said, Nhưng that's great for any bạn adult, biết không, honestly. tuyệt I'm vời rằng là tất super cả excited những to người get trưởng my thành hands on it đều personally. cần cả, và tôi cũng vậy là một người yêu thích Yeah. reset đấy. Thank you. Anything else to Xin add, cảm ơn. Dr. Mark? Không biết có gì ông muốn add thêm không? No, I Trước khi think Mark. Rebecca covered it really nicely. Tôi nghĩ rằng I really, Rebecca đã chia again, sẻ trọn vẹn the rồi. goal that we have at New Cái Skin mục tiêu as của a chúng team ta of ở New Skin scientists is, đó là một cái đội ngũ khoa học già và chúng ta we hợp just tác. want to be a force Chúng for tôi good. chỉ muốn là đội ngũ làm về những điều tốt đẹp. There are a lot of Nghĩa things là that we can do, and có our rất nhiều thứ chúng ta có approaches, thể làm. as Rebecca Và has các tiếp cận của chúng described, ta have giống been như là really Rebecca good có so nói. far. We've targeted Chúng ta có thể tập trung tới những cái đối tượng health span through good nutrition, khi mà and we've họ looked có mong at đợi một chất lượng cuộc sống anti-aging tốt type of products, and this is và just có những cái another dưỡng one chất tốt. where Nhưng mà một cái nhóm we khác just chúng ta don't có have thể anything else there không to phải tập trung về compare họ, with, mà right? chúng ta không phải But là so sánh ultimately, là ai cần ai không we cần, don't mà chúng ta cần phải we hiểu don't rằng make these products unless we chúng feel like ta they're going to make a difference sẽ in the không bao giờ world. ra đời So I sản phẩm think này that this is nếu như one chúng for ta không everyone. I nghĩ cho think tất it cả mọi really người, will help bởi vì chúng ta change hiểu the rằng nó world. giúp cho tất cả mọi người sẽ thay đổi cả thế giới. Thank you, Dr. Mark. Các bạn hiểu mà. There's an Cảm ơn interesting Mark. question here. Một câu hỏi hay nữa đây. I think this person wants Tôi to câu hỏi have này rằng a visual. How nói về much tầm nhìn. fruits do we actually have to take to Chúng ta get phải that ăn bao 250 nhiêu mg of thực anthocyanins? phẩm trái cây để đạt được cái hàm lượng 215 mg. So- Yeah, gee, we're talking about Tức là cups nói of berries or về một cái sort of, ly những trái we berry. should do some kind of equivalency, shouldn't we, Rebecca? And I don't know if you have any in your Không biết các head, bạn nghĩ thế Rebecca. nào là Well, I mean, chúng it ta đã depends từng on what fruits and vegetables you're lường nó comparing it to, of ở trong course, tay. right? Đặc biệt là The nó phụ thuộc the vào cái level of loại cái hàm anthocyanins you're lượng, cái loại trái getting cây bạn đang lấy does đang nói vary đó. depending on like how ripe the Nó sẽ- fruit was when it was picked and what kind of fruit it Nó is sẽ and all phụ kinds of thuộc vào cái factors like nơi that. So, gieo trồng, roughly cái hàm equivalent, lượng, cái chất lượng. maybe a cup or two of berries, Nhưng mà thường but thì the nó really, sẽ tương really xứng dark purple với lại ones. một cái ly nước berry, But the fact is, like, và nó phải rất là even đặc. if you know that you're supposed to be Và getting at cho least a dù cup bạn or biết two rằng of dark purple berries một every day, like cái we just don't, ly right? siêu trái cây đó It's, you bạn vẫn know, chưa thể đạt được maybe kết quả they're như out chúng of tôi trong chuyên season ngành. for half the year, Bởi vì cái cách or gieo it's trồng của hard bạn to nó sẽ find them khác. or whatever Cái the cách thu reason hoạch is. We know sẽ people khác biệt. just don't. So Tôi nghĩ rằng yeah, if you want to try and get nếu bạn muốn a cup or thử two trải nghiệm, of those fruits and veggies every day, bạn ép go trái cây như for thế, it. I hãy mean, thử it's đi. only Yeah, going to help. Và sẽ nhìn thấy that'll kết quả help. nó sẽ But rất yeah, khác biệt. you're right. I mean, Yeah, chính isn't xác. that true, Rebecca? Just that graph Rebecca that nói you đúng. showed where the average consumption is really Khi mà low, cái lượng that tiêu thụ just mỗi kind ngày of của chúng shows ta that it's nó not rất all là that thấp easy. And và nó we không dễ để find đạt that được cái hàm it's lượng như quite thế đâu. expensive. Those Và nó rất là purple đắt tiền things các bạn ạ. are, you go to the store and they're not Bởi bạn cheap ra at ngoài all. siêu thị bạn mua thử So xem và bạn whether ép it's lấy cái seasonal or whether hàm it's lượng như just not thế. part of kind of what the choices that you make every day, part of Thật that, sự that's kind of what supplement means, đó right? It's là about sort of cái sự supplementing, khác biệt của thực phẩm helping bổ sung. Bởi vì nó mang đến to cái sự bổ just sung hợp lý đầy đủ add to what you're already doing. mà chúng ta không thể làm được trong cuộc sống Thank bình you. thường. Okay, I think we are a little bit running out of Và time, chúng ta but I hơi want sắp to hết giờ rồi. still ask Nhưng as many mà questions as I can. chúng ta còn một Sorry, số câu hỏi nữa leaders, thôi. some of the questions that we saw is Xin dealing lỗi các with anh chị lãnh đạo. medical, Có like nhiều câu can this hỏi cure nó this, liên can quan quá this nhiều cure that? về y I'm học, sorry về we chữa bệnh này, can't chữa bệnh answer kia. this here, Xin lỗi rằng but chúng we tôi không thể trả will lời đây. send those Nhưng questions chúng tôi to sẽ your gửi local những câu hỏi trainer này to của các have bạn them answer đến because những cái this is a recorded chuyên session viên and đào we tuyển cannot đào tạo ở share từng quốc gia. these if Ở đây là cái chương we trình keep được ghi hình asking lại, questions nên on medical chúng ta không thể hỏi được những câu hỏi liên issues, quan tới y medical khoa. questions. Được không Okay, nào? so I have a question here Tôi that có câu hỏi say, khác nữa ở is đây. there any additional benefits Có or những cái lợi ích side nào effect khác if we hoặc were là to những double cái phản ứng dose or phụ triple nếu chúng dose ta of uống age-lock reset? gấp đôi, uống gấp 3 liều hay không nào? Additional Great benefits? question.
có thêm những cái lợi ích So khác không? of course, Hay là những cái Go phản ahead, khác Rebecca. không? Yeah. Rebecca, tôi xin mời okay. chị. So of course, the 2 capsules Chắc a chắn. day is the level 2 that we viên mỗi studied in ngày our là cái hàm lượng mà clinical chúng ta nghiên trials. cứu lâm So sàng that's và what our nghiên cứu official lâm sàng recommendation để is, chứng and minh that's và we có know cái cơ sở that khoa học trên level đó. will provide the Tôi biết health rằng nó benefits. mang đến có lợi ích về sức khỏe.
It is safe to take more anthocyanins. An I've toàn seen nếu studies bạn up muốn uống hơn. to, maybe 1,000 milligrams per Thậm day. chí bạn uống có 1.000 So I don't mg think mỗi there ngày. would be a safety concern with taking Không có vấn more. đề quan But tâm về an as far toàn. as whether you'd get Nhưng additional benefits, chỉ I cần mean, the 2 capsules a day is enough nhưng to bạn provide hỏi the tôi health rằng mang thêm những benefits lợi ích that we're về sức khỏe talking không about here. thì 2 So viên đã đủ. Yeah, that's a great answer. And Đó là câu trả lời rất hay just đấy. in general, when you look at our Khi mà products bạn and you look at the nhìn về sản label, phẩm của Nuskin và they're cái nhãn meaningful hiệu chúng ta amounts. They're based về cái on hàm studies lượng that have been done. hiệu quả You know, dựa trên sometimes những they're nghiên cứu mà support chúng ta đã minh ingredients, chứng. but generally for something like this, Dĩ nhiên, you know, we chúng ta have phải the nghiên cứu cái studies to hàm back lượng up that phù level. hợp. Chúng ta And sẽ that's, có I know that there's a những thinking cái like, oh, nhu cầu well, sử dụng then cao maybe I hơn. should take more. Well, Tôi maybe phải you're just uống nhiều looking at hơn. some of these other sort of Ha. brands where Là they just have it on the chúng ta label, thấy but they haven't có những studied cái the thương hiệu amount, and so khác you're not sure if họ you're nói về getting những cái enough. hàm But lượng khác you're nhau. definitely getting Chắc enough chắn with the bạn normal đã dose. quá đủ And the question với just cái before hàm that lượng 2 was, viên. when should I take them? And Nhưng it mà khi doesn't mà really chúng ta nói matter. về việc sử dụng, You can take it in the morning or at night. You can bạn take uống them sáng, together tối, or trưa hay lúc separately. nào, cùng với bữa ăn hay là sau bữa ăn, It doesn't matter as long as nó you chả take có them. vấn đề gì cả. Thank you. Cảm ơn rất All nhiều. right, Dr. Mark and Xin cảm ơn tiến sĩ Rebecca. Mark I và think that's all we have Rebecca. today Tất for cả những questions. thông tin I tuyệt don't vời want to trong hold you buổi sáng back ngày too hôm nay. late. It's already Tôi nghĩ rằng 9:30 bây giờ đã rất là in the trễ bên Mỹ evening rồi. for you. Sorry. Và cảm ơn You should be No resting. problem. tình cảm của Thank ông. you so much. Rất And cảm ơn. if you have submitted the Và questions, khi mà chúng ta có những câu you hỏi have already thì các submitted bạn hãy it gửi together with your email and contact cho chúng details. tôi, We'll be hãy cho chúng tôi having các your email local market team to để reach chúng tôi out có to you. thể Okay. mời các And chuyên viên thank đào you tạo tại leaders quốc gia. for joining Xin me, cảm ơn các lãnh đạo, Dr. xin cảm ơn Mark các and khoa học Rebecca gia, today to tiến sĩ Mark rediscover và this tiến sĩ Rebecca. amazing Về H-Log một trong buổi chia reset. sẻ rất tuyệt Make vời sure về you Xong get your Reset. hands Hãy on chắc chắn H-Log rằng các reset, bạn which is going phải to be có cái sự sở previewed hữu sản phẩm tuyệt vời này, exclusively trải only nghiệm to nó. our brand Và chỉ đặc representative biệt in lần này November and mở ra December cho đại diện in thương hiệu Southeast vào Asia. tháng 11 và So tháng 12 thank you, tại and Đông Nam we'll Á. see you Xin next cảm ơn time. và Till xin gặp then, tất cả stay các bạn. safe. Have a good day Hãy ahead. you. bảo trọng và Bye. hẹn gặp lại. Thank Cảm ơn. you. Xin chào. Bye.